Ngoài việc chỉ đạo tập đoàn Thịnh Thế tiến lên về mặt chiến lược, những việc vặt vãnh vẫn giao cho người chuyên nghiệp làm. Nhưng, nghĩ kỹ lại, bản thân là CEO của tập đoàn này mà một lần đàng hoàng gặp mặt nhân viên cấp dưới cũng không có, quả thực có chút vô trách nhiệm. Hắn vội vàng cười an ủi, ôi, là lỗi của anh. Dạo này suốt ngày bận suy nghĩ về hướng phát triển của tập đoàn, lại lạnh nhạt với Minh Ngọc, còn có nhân viên của tập đoàn, là lỗi của anh. Tô Minh Ngọc cắn môi, thầm nghĩ, còn biết là đã lạnh nhạt với em sao? Em liều mạng làm việc vì ai chứ? Thật là vô lương tâm. Đã thừa nhận là lỗi của anh rồi thì đến tập đoàn một chuyến đi. Cứ định vào ngày mai đi, em sẽ gửi email ngay. Tô Minh Ngọc không cho Trương Dịch cơ hội phản bác, trực tiếp giúp hắn quyết định. Trương Dịch ngẩn người, cười khổ gật đầu. Được rồi, em định thời gian đi, anh không có ý kiến gì. Người ta vì sự nghiệp của mình mà ngày đêm làm việc vất vả, đưa ra một yêu cầu nhỏ như vậy thì đương nhiên không quá đáng. Đúng rồi, dạo này công việc của Giai Giai thế nào? Trương Dịch đột nhiên hỏi. Em gái hắn là Trương Giai Giai đã làm việc tại Thịnh Thế Group được hơn 3 tháng, theo lẽ thường thì đã qua thời gian thực tập 2 tháng, trở thành nhân viên chính thức. Hắn rất quan tâm đến tình hình công việc của em gái, trước đây cũng đã hỏi thăm vài lần nhưng câu trả lời của Trương Giai Giai đều rất suôn sẻ. Trương Dịch không tin lắm, bởi vì với tính cách mạnh mẽ của Trương Giai Giai, e rằng dù có chịu ấm ức gì cũng sẽ không nói với hắn. Nghe Trương Dịch hỏi, Tô Minh Ngọc bình tĩnh nói, tình hình công việc hiện tại của Giai Giai nhìn chung rất tốt. Cô rất thông minh và ham học, cũng chịu được khổ, năng lực nghiệp vụ tiến bộ rất nhanh. Hiện tại ở bộ phận tài chính, cô đã nắm vững hoàn toàn mảng chi phí. Trương Dịch gật đầu hài lòng. Em gái hắn quả thực thông minh và xuất sắc, hơn nữa mảng tài chính này, ở vị trí cơ sở làm vài tháng là có thể chuyển sang vị trí khác. Bởi vì những thứ cơ bản, làm lâu đến mấy cũng không có tiến triển gì lớn. Nói xong nội dung công việc, Tô Minh Ngọc chuyển hướng, tuy nhiên, trong văn phòng cũng có một số vấn đề nhỏ. Trương Dịch lập tức cau mày, có chút lo lắng hỏi, sao vậy, có phải có người bắt nạt cô không? Tô Minh Ngọc cười nhạt, trong văn phòng đối với người mới, ít nhiều cũng có chút nhắm vào. Trưởng nhóm của Giai Giai hơi máu chó nên về mặt công việc, sẽ có một số hành vi cố ý tăng khối lượng công việc. Những thứ khác thì không sao, không có hiện tượng bắt nạt trực tiếp, nếu không, em đã ra tay quản lý rồi. Tô Minh Ngọc rất quan tâm đến Trương Dịch, vậy thì đối với Trương Giai Giai sao có thể không quan tâm. Mặc dù vẫn luôn bận rộn quản lý tập đoàn nhưng mỗi tuần cô đều dành thời gian ra, ăn cơm với Trương Giai Giai vài lần. Tất nhiên, đều là bí mật, bởi vì hiện tại Trương Dịch không muốn người khác biết thân phận của Trương Giai Giai. Đối với tình hình công việc của Trương Giai Giai, có thể nói cô ấy nắm rõ như lòng bàn tay. Nhưng, chưa đến mức độ nhất định, cô ấy cũng không ra tay. Bởi vì cô ấy biết mục đích của Trương Dịch là muốn bồi dưỡng Trương Giai Giai thành CFO của tập đoàn. Nếu ngay cả chút đả kích nhỏ này cũng không chịu được thì làm sao có thể gánh vác trọng trách trong tương lai. Trương Dịch gật đầu, giọng điệu bình tĩnh nói, được, anh biết rồi. Ngày mai anh sẽ đến tập đoàn một chuyến, em thông báo một tiếng nhé. Ngoài ra, đưa cho anh danh sách những người đã bắt nạt Giai Giai. Suy nghĩ của Tô Minh Ngọc không có vấn đề gì, trên phương diện công việc không quá nuông chiều Trương Giai Giai là vì sự phát triển tương lai của cô, để cô chịu nhiều áp lực xã hội hơn mới có thể giúp cô trưởng thành nhanh chóng. Nhưng, điều này không có nghĩa là Trương Dịch sẽ dung túng cho người khác bắt nạt em gái mình. Một người tính một người, chỉ cần đã làm thì không ai thoát được. Gác điện thoại, Trương Dịch hét về phía cửa, nặc nặc, y, ngày mai tôi phải đến trụ sở tập đoàn họp, giúp tôi chọn một bộ đồ công sở nhất. Người hầu gái ngoan ngoãn đứng chờ ở cửa vội vàng bước vào, cúi người ngọt ngào nói, vâng, thưa chủ nhân. Phù, Trương Dịch nhẹ nhàng thở ra, đây là lần đầu tiên tôi đến tập đoàn với tư cách là tổng giám đốc, phải chỉnh đốn lại một chút. Ấn tượng đầu tiên rất quan trọng, đã gặp thì phải khiến tất cả nhân viên kinh ngạc khi xuất hiện. Không cần lo lắng về việc mất bình tĩnh, có kỹ năng của hệ thống cộng thêm, hắn có thể trấn giữ toàn trường bất cứ lúc nào. Bên phía Thịnh Thế Group, sau khi Tô Minh Ngọc cúp điện thoại, cô hét về phía cửa, Điền Huệ vào đây một chút. Trợ lý nhỏ Điền Huệ vội vàng chạy vào, hai tay ngoan ngoãn chắp lại trước đùi, tổng giám đốc Tô, cô có gì phân phó? Tô Minh Ngọc đi giày cao gót 10 phân dựa vào bàn làm việc khổng lồ, khóe miệng nở nụ cười hiếm thấy. Lập tức viết một email, thông báo cho toàn thể nhân viên của tập đoàn rằng ngày mai, tổng giám đốc Trương Dịch của Thịnh Thế Group chúng ta sẽ đến tập đoàn. Đến lúc đó, yêu cầu tất cả người phụ trách các phòng ban đến phòng họp cấp cao. Ánh sáng vui mừng dần dần xuất hiện trong mắt Điền Huệ. Tổng giám đốc Trương Dịch. Cô đã từng gặp người đàn ông trẻ tuổi đẹp trai đó một lần. Ngay từ cái nhìn đầu tiên, cô đã bị người đàn ông hoàn toàn phù hợp với hình tượng tổng giám đốc bá đạo trong phim thần tượng Hàn Quốc chinh phục. Chỉ tiếc, đó cũng là lần cuối cùng cô gặp Trương Dịch. Bởi vì kể từ đó, 3 tháng rồi Trương Dịch không đến tập đoàn lần nào, thực ra lần đến đó cô cũng không gặp. Và khi Tao Bao ngày càng phát triển,
cái tên Trương Dịch trên mạng và trong giới thương mại đã trở thành một truyền kỳ, toàn thể nhân viên của Thịnh Thế Group, ai mà không ngưỡng mộ vị tổng giám đốc bí ẩn này. Vì vậy, khi nghe nói Trương Dịch sắp đến tập đoàn, Điền Huệ cũng vô cùng phấn khích, mãi một lúc sau mới phản ứng lại, vội vàng gật đầu. Vâng, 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 tôi sẽ làm ngay. Nói xong, cô quay người chạy thình thịch, đi soạn thảo email. Nhìn Điền Huệ phấn khích không thôi, trong mắt Tô Minh Ngọc hiện lên một tia thích thú. Cô biết, những người phụ nữ thành thị như Điền Huệ căn bản không thể cưỡng lại sức hấp dẫn của một người đàn ông đẹp trai giàu có như Trương Dịch, có giá trị tài sản hàng nghìn tỷ, sự nghiệp thành công. Không chỉ có cô ấy, không biết bao nhiêu phụ nữ thèm muốn tài sản và ngoại hình của Trương Dịch. Nói cách khác, sau này áp lực của cô sẽ rất lớn. Nhưng, Tô Minh Ngọc có quan tâm không? Cô chính là Tô Minh Ngọc, nữ hoàng thương mại của Thiên Hải. Cho dù bên cạnh Trương Dịch có bao nhiêu phụ nữ cũng không thể thay thế được địa vị của cô. Điền Huệ phấn khích viết xong email, sau đó gửi cho Tô Minh Ngọc xem qua. Tô Minh Ngọc xem một lượt thấy không có vấn đề gì, liền lấy danh nghĩa văn phòng tổng giám đốc gửi cho toàn thể nhân viên công ty. Những người nhân viên đang làm việc lúc này, không ít người vẫn đang hào hứng bàn tán về chuyện của Tao Bao và Trương Dịch. Dự án Tao Bao càng làm càng lớn, lúc dự án mới thành lập, bên trên còn muốn điều tôi sang đó, rõ ràng là coi trọng năng lực xuất sắc của tôi. Đáng tiếc, vì công việc của phòng ban chúng ta, tôi đã kiên quyết từ chối. Một quản lý trung niên của phòng kinh doanh vừa uống cà phê vừa khoác lác với cấp dưới. Nói mới nhớ, ai mà ngờ được Tao Bao lại có thể làm nên chuyện. Lúc đó những người được điều đi, ai cũng tìm mọi cách từ chối. Nhưng mà kẻ xui xẻo bị mọi người chế giễu lúc đó, giờ lại trở thành người được cả tập đoàn ngưỡng mộ nhất. Một nữ nhân viên không khỏi ghen tị nói. Đều là công lao của vị tổng giám đốc bí ẩn kia. Một cô gái buộc tóc đuôi ngựa nắm chặt tay, vẻ mặt sùng bái nói, 3 tháng, chỉ 3 tháng thôi, quy mô của Tao Bao đã là lớn nhất trong số các công ty con của toàn tập đoàn. Hơn nữa còn nghe nói vẫn đang mở rộng điên cuồng, không biết sau này sẽ thành cái dạng gì. Ngay lúc một số nhân viên đang bận rộn làm việc, một số nhân viên khác đang tranh thủ thời gian lướt web thì tiếng thông báo nhận email liên tục vang lên từ máy tính của từng người. Tinh tong, tinh tong, tinh tong. Tiếng chuông vang lên liên hồi. Tất cả mọi người đều nhìn về phía máy tính, toàn bộ văn phòng, máy tính của mỗi người đều phát ra âm thanh thông báo, thậm chí văn phòng bên cạnh cũng có thể nghe thấy những âm thanh này. Cái quái gì thế? Có phải có người gửi email toàn công ty không? Quản lý trung niên ngạc nhiên hỏi. Nói chung, nếu là email có quy mô như thế này, được gửi đến hộp thư của từng người thì chỉ có văn phòng tổng giám đốc mới có quyền hạn như vậy. Thường thì những email tập thể như thế này đều đại diện cho việc có chuyện quan trọng xảy ra. Mỗi nhân viên đều vội vàng mở hộp thư, muốn ăn miếng dưa tươi đầu tiên. Kết quả là khi mở email ra xem nội dung bên trên, lập tức có người không kìm được mà hét lên đầy phấn khích. Ôi trời, thật là vui quá. Tổng giám đốc Trương Dịch mà chúng ta mong nhớ bấy lâu nay cuối cùng cũng đến công ty rồi. Trời ơi, chúng ta còn tưởng anh ấy sẽ ở hậu trường cả đời chứ. Đã nhậm chức hơn 3 tháng rồi, cuối cùng cũng chịu đến công ty. Vài nữ nhân viên trẻ tụ tập lại, đầy háo hức nói, thật muốn tận mắt nhìn thấy vị tổng giám đốc trong truyền thuyết kia. Ôi, giá mà là một người đàn ông đẹp trai thì tốt biết mấy. Đúng vậy, như vậy thì hoàn hảo. Một cô gái mập mạp không đồng tình nói, có gì mà mong đợi, chắc chắn là một ông chú lớn tuổi hoặc thậm chí là một ông già. Đây không phải là phim thần tượng, trên thế giới này không thể có tổng giám đốc bá đạo vừa trẻ vừa đẹp trai lại nhiều tiền được. Những nữ nhân viên khác nghe thấy lời làm mất hứng này thì sắc mặt lập tức có chút thất vọng, dù sao cũng có thể mong đợi mà, mặc dù khả năng không cao. Toàn bộ tập đoàn từ trên xuống dưới đều vui mừng vì Trương Dịch sắp đến. Ngay cả những giám đốc cấp cao của tập đoàn phải đích thân gặp Trương Dịch để báo cáo công việc cũng đều tập trung tinh thần cao độ. Tập đoàn Thịnh Thế càng làm càng lớn mạnh, địa vị và đãi ngộ của họ cũng sẽ tăng theo. Kể từ khi tập đoàn Thịnh Thế nhận được khoản vay 300 tỷ không thế chấp từ ngân hàng Hoa Dân, không chỉ thương mại điện tử ngày càng lớn mạnh, mà các ngành công nghiệp truyền thống cũng khởi sắc theo. Tổng giám đốc cuối cùng cũng đến rồi, có vị tổng giám đốc tài giỏi này lãnh đạo, tập đoàn của chúng ta sau này chắc chắn sẽ ngày càng phát triển. Lục Đạt Khai, tổng giám đốc phụ trách bộ phận rượu Thịnh Thế, một trong hai lão tướng của tập đoàn Thịnh Thế, vui mừng nói. Sự phát triển của thương mại điện tử sẽ ảnh hưởng đến trung tâm thương mại, tôi phải hỏi kỹ tổng giám đốc về vấn đề này. Hứa Thiếu Huy, phó tổng giám đốc phụ trách trung tâm thương mại Thịnh Thế, nói. Từ tầng lớp lãnh đạo cấp cao của tập đoàn cho đến nhân viên bình thường, tất cả đều thể hiện sự nhiệt tình lớn đối với sự xuất hiện của Trương Dịch. Người nổi tiếng thì tiếng tăm cũng nổi, hai chữ Trương Dịch từ miệng Tô Minh Ngọc nói ra đã được định vị là một ông trùm thương mại, một người đứng sau thao túng. Ai mà không muốn theo một người lãnh đạo mạnh mẽ làm việc. Như vậy sẽ đạt được mục tiêu nhanh gấp đôi, tiết kiệm được bao nhiêu công sức. Phòng tài chính. Sau khi nhận được tin tức, mọi người cũng rất vui mừng.
Tổng giám đốc Lưu Huệ Văn cũng đến văn phòng, bà ngoài 40 tuổi, mặc một bộ vest màu xám, cười ha ha địa dặn dò nhân viên. Ngày mai, chủ tịch tập đoàn Thịnh Thế của chúng ta, ông Trương Dịch sẽ đến thị sát. Là một trong những bộ phận quan trọng nhất của tập đoàn, phòng tài chính của chúng ta rất có thể sẽ được đến. Vì vậy, ngày mai mọi người nhất định phải dọn dẹp sạch sẽ, xinh đẹp, để chủ tịch Trương nhìn thấy tinh thần của phòng tài chính chúng ta. Vừa dứt lời, trưởng nhóm chi phí Thành Tân Mai đã đứng dậy với vẻ mặt tươi cười, dẫn đầu vỗ tay. Vâng vâng, lời tổng giám đốc Lưu nói rất đúng. Chúng ta nhất định phải đồng tâm hiệp lực, để lại ấn tượng đặc biệt tốt cho chủ tịch Trương. Mọi người nhìn Thành Tân Mai, cũng vỗ tay theo. Lưu Huệ Văn sau khi hô hào xong mọi việc thì rời đi. Các trưởng nhóm khác thì phân công công việc, đồng thời đưa ra yêu cầu về trang phục và vấn đề vệ sinh nơi làm việc vào ngày mai. Thành Tân Mai nhìn mười mấy nhân viên dưới quyền, ánh mắt khinh thường lướt qua người nữ nhân viên ở góc phòng. Chu Hiểu à, ngày mai chủ tịch sẽ đến phòng chúng ta thị sát. Cô nhớ đổi một bộ quần áo đẹp hơn nhé. Cô xem cái áo sơ mi của cô, ít nhất cũng mặc 1 tuần rồi chứ. Sau khi nghe Thành Tân Mai nói, nữ nhân viên ở góc phòng là Chu Hiểu không khỏi rụt người lại. Cô cúi đầu, cảm thấy mặt mình đỏ bừng. Thành Tân Mai nói rất to, nhiều người bên cạnh đều nghe thấy. Đây chẳng phải là nói cho mọi người biết, cô đã 1 tuần không thay quần áo sao? Biết rồi, chị Thành. Chu Hiểu trong lòng rất buồn nhưng chỉ có thể trả lời như vậy. Trên thực tế, công ty có yêu cầu rất cao về trang phục. Một chiếc áo sơ mi như thế này phải mất hơn 500 đồng, cô cũng phải cắn răng mới mua được. Để tiết kiệm tiền, mỗi ngày về cô đều phải giặt một lần, sau đó phơi khô rồi hôm sau mặc tiếp. Có một hôm thời tiết không tốt, hôm sau quần áo chưa khô, cô đã mặc quần áo còn hơi ẩm đi làm. Ngày hôm đó bị Thành Tân Mai nổi giận mắng 1 tiếng đồng hồ, nói cô ăn mặc không chỉnh tề. Thành Tân Mai nghe vậy, vội vàng cười tươi nói, ôi, cô đừng hiểu lầm, chị Thành không cố ý nhắm vào cô đâu. Chỉ là ngày mai chủ tịch đến, nếu nhìn thấy cô ăn mặc không đúng quy định, vạn nhất nổi giận thì không tốt cho cô đâu. Chu Hiểu chỉ có thể xoa vai mình, dùng sức cắn môi không để mình khóc, quay lưng lại với Thành Tân Mai gật đầu. Thành Tân Mai rất hài lòng, cảm thấy mình lại dạy cho nhân viên mới một bài học. Sau đó, cô ta liếc mắt nhìn một nhân viên mới khác là Trương Giai Giai. Nhìn bộ vest hơn 50.000 đồng trên người cô ta, lại nhìn bộ vest hơn 3.000 đồng mà mình phải tiết kiệm ăn uống mới cắn răng mua được, một cảm giác ghen tị dâng lên. Con gái nhà giàu, còn không phải ở dưới tay tôi làm việc như trâu như ngựa sao? Vì vậy, trên mặt cô ta lại nở nụ cười, đi đến bên cạnh Trương Giai Giai. Giai Giai à, hôm nay công việc làm thế nào rồi? Bên cạnh Trương Giai Giai còn rất nhiều chứng từ chưa kiểm tra, phần lớn đều là do Hứa Khiêm bên cạnh ném qua. Hứa Khiêm đang chơi điện thoại, đang quét hàng trên trang web Taobao, chỉ khi Thành Tân Mai đi tới mới ngẩng đầu lên chào hỏi ngọt ngào, sau đó lại tiếp tục làm việc của mình. Trương Giai Giai hít sâu một hơi, nở nụ cười chuyên nghiệp quay đầu nhìn Thành Tân Mai. Chị Thành, phần của em đã làm xong rồi, đang giúp chị Hứa làm đây. Ồ, vậy sao? Ôi, Giai Giai của chúng ta thật sự quá xuất sắc, chị Thành vui quá. Cô ta khoa trương khen ngợi một câu, sau đó nhanh chóng chuyển chủ đề. Đúng rồi, ngày mai chủ tịch Trương Dịch sẽ đến thị sát công việc, em biết chứ. Đây chẳng phải là nói nhảm sao, văn phòng chủ tịch đã gửi email rồi, tổng giám đốc còn đích thân đến một chuyến, nếu tôi mà không biết thì chẳng phải tôi là đồ ngốc sao. Trương Giai Giai trong lòng thầm nghĩ. Thấy Thành Tân Mai đi tới, trên mặt Trương Giai Giai vẫn nở nụ cười khiêm nhường. Vâng, chị Thành, có cơ hội được gặp chủ tịch của tập đoàn, em cũng rất vui. Đó là anh trai em mà, em đương nhiên vui rồi. Thành Tân Mai cười híp mắt xoa xoa lòng bàn tay, đúng vậy, đây là lần đầu tiên chúng ta được gặp chủ tịch, cơ hội ngàn vàng. Nói đến đây, cô ta chuyển giọng, nhưng mà chị Thành có chuyện muốn nhờ Giai Giai giúp, không biết được không? Trương Giai Giai chớp mắt mấy cái, mỉm cười hỏi, chị Thành, có chuyện gì vậy ạ? Cô không ngốc đến mức chưa hỏi rõ ràng vấn đề đã trực tiếp đồng ý. À, là thế này, khi chủ tịch đến, chắc chắn sẽ gọi mấy người quản lý chúng ta đến nói chuyện, hoặc bắt tay các thứ. Cô ta mở to mắt nhìn chằm chằm vào bộ quần áo đắt tiền trên người Trương Giai Giai. Nhưng mà, quần áo của chị Thành đều đưa đi giặt khô rồi, không có bộ nào trang trọng để mặc. Em có thể cho chị mượn bộ quần áo của em không? Không xa, Trương Quyên và Vu Hội Đào ở một tổ khác đang lén lút nhìn về phía này. Họ có sở thích chung là bàn tán chuyện bát quái trong phòng tài chính sau giờ làm việc. Mà Thành Tân Mai, người phụ nữ này thì có vô số điểm để chê. Vu Hội Đào nghe Thành Tân Mai nói xong thì thầm với Trương Quyên, chị Quyên, Thành Tân Mai tự mình không có quần áo để mặc sao? Sao phải mượn của Giai Giai chứ? Trương Quyên liếc cô ta một cái, khẽ hừ một tiếng, ngu ngốc, Thành Tân Mai 1 tháng chỉ được 30.000 tiền lương. Bình thường mặc một bộ quần áo mấy nghìn đã thấy mình là quý bà rồi.
Nhưng mà em biết bộ quần áo của Giai Giai bao nhiêu tiền không? Vu Hội Đào cũng mới ra trường không lâu, không hiểu lắm về mấy thứ quần áo này. Quần áo của cô ta mua một bộ cũng phải hơn 1.000 đã thấy đau lòng lắm rồi. Nhưng so với quần áo của Trương Giai Giai thì cô ta cảm thấy cả về chất liệu lẫn hiệu quả mặc lên người đều kém hơn nhiều. Lúc đầu cô ta chỉ cho rằng là do vóc dáng của hai người khác nhau nên không nghĩ nhiều. Dù sao Trương Giai Giai cũng mới ra trường, Vu Hội Đào cho rằng cô không thể mua quần áo đắt tiền như vậy được. Bao nhiêu tiền vậy? Chẳng lẽ phải 4-5.000? Vu Hội Đào nói đùa. Biểu cảm trên mặt Trương Quyên trở nên khoa trương đến mức méo mó. 4-5.000, còn phải nhân lên 10 lần nữa, 50.000 một bộ. Cô ta giơ 5 ngón tay phải của mình lên, sau này chị còn lên mạng tra nữa. Mắt Vu Hội Đào như muốn lòi ra ngoài, 50.000. Ừ, Trương Quyên gật đầu với vẻ không thể nghi ngờ, thực ra Trương Giai Giai là một tiểu thư nhà giàu. Vu Hội Đào cảm thấy thế giới quan của mình bị sụp đổ. Hai người họ đều là sinh viên mới vào công ty cùng một đợt, ngày thường vì ngồi gần nhau, tính tình cũng hợp nên thường xuyên cùng nhau đi ăn cơm. Trương Giai Giai rất xinh đẹp, trông cũng rất đoan trang thanh lịch. Nhưng lúc ăn cơm cô ấy cũng đến căng tin, hơn nữa hai người còn cùng nhau mua bánh tráng cuốn ở dưới công ty. Tiểu thư nhà giàu này đúng là không hề kiêu căng chút nào. Thảo nào, xem ra Thành Tân Mai là ghen tị rồi, Vu Hội Đào nói với vẻ suy tư. Bên phía Trương Giai Giai, sau khi nghe Thành Tân Mai nói xong, lông mày cô nhíu lại một cách không dễ nhận ra. Mặc dù biết Thành Tân Mai là một con cáo già nhưng Trương Giai Giai không muốn mâu thuẫn với cô ta. Dù sao thì cô đến phòng tài chính là để rèn luyện, cũng không thể vì một chút ấm ức mà đi tìm anh trai Trương Dịch hoặc Tô Minh Ngọc. Nhưng Thành Tân Mai lại muốn mượn quần áo của cô. Trương Giai Giai nhất quyết không đồng ý. Mỗi người đều có một chút sạch sẽ riêng, Trương Giai Giai không thích mặc quần áo người khác đã mặc qua. Đặc biệt là Thành Tân Mai, đã gần 40 tuổi rồi mà vẫn thích chát một lớp phấn nền dày cộp lên mặt. Lỡ làm bẩn bộ vest mà cô ấy yêu thích thì cô ấy còn không đau lòng chết mất. Vì vậy, Trương Giai Giai mỉm cười nhạt, vẻ mặt áy náy nói với Thành Tân Mai, xin lỗi chị Thành. Hôm qua em vừa mới đem quần áo của em đi giặt khô, phải đến tối mai mới lấy về được. Biểu cảm của Thành Tân Mai lập tức cứng đờ. Ngay sau đó, trong sâu mắt cô ta là sự tức giận không thể kiềm chế. Bởi vì ngay khi Trương Giai Giai từ chối cô ta đã nghe rõ tiếng cười truyền đến từ bên cạnh. Trong tai cô ta nghe thấy, đó chính là sự chế giễu cô ta. Hi hi, Thành Tân Mai đúng là vô dụng, ngay cả cấp dưới của mình cũng không nghe lời cô ta. Còn đi mượn quần áo của người khác để mặc, thật mất mặt. Nguồn gốc của tiếng cười không rõ, cũng không nghe rõ người ta nói gì nhưng Thành Tân Mai lại tưởng tượng rất phong phú. Cô ta có chút mất mặt, theo cô ta thấy, cấp dưới phải tuyệt đối tuân theo mệnh lệnh của cô ta. Chỉ có như vậy mới có thể thể hiện được uy nghiêm của mình. Giai Giai, chị Thành không cố ý muốn mượn quần áo của em để mặc, mà là quần áo đã đem đi giặt khô rồi. Không khéo thế em cũng đem đi giặt khô à? Nụ cười của cô ta đã mang theo vài phần không tốt đẹp. Trong lòng Trương Giai Giai, lửa giận bùng lên. Nhưng trên mặt cô vẫn nở nụ cười, chị Thành, em cũng không ngờ lại khéo thế này. Nếu chị nói sớm cho em biết thì em đã để lại rồi. Chị cũng biết đấy, quần áo của em đều không thể giặt tay nên toàn bộ đều đem đi giặt khô. Tiếng bàn tán và tiếng cười bên cạnh dường như nhiều hơn. Nụ cười trên mặt Thành Tân Mai không còn giữ được nữa. Lúc này, Hứa Khiết đang chơi điện thoại bên cạnh đột nhiên nói, hay là đổi luôn bộ trên người em với chị Thành đi. Chị ấy là tổ trưởng của chúng ta, lúc gặp chủ tịch, đó là đại diện cho toàn thể tổ viên chúng ta. Thành Tân Mai liếc nhìn Hứa Khiết, trong mắt lộ ra vẻ khen ngợi. À, như vậy được không? Ồ, hình như vóc dáng của em và Giai Giai cũng tương đương nhau, hay là chúng ta thử ngay bây giờ? Cô ta nhìn Trương Giai Giai với vẻ mặt đầy mong đợi nhưng trong biểu cảm nóng vội đó, luôn khiến người ta cảm thấy có chút rợn người. Thấy thái độ ép buộc của Thành Tân Mai, nhiều người xung quanh đều cảm thấy Thành Tân Mai hơi quá đáng. Vu Hội Đào tức giận lẩm bẩm, thật quá đáng. Người ta không muốn cho mượn thì cô không biết điều à? Dựa vào việc mình là quản lý mà làm càn à? Trương Quyên thở dài bất lực, ôi, không có cách nào cả, đây chính là xã hội. Không sợ quan thì sợ quản, ai bảo Thành Tân Mai là sếp của cô ấy chứ? Lần này cô bé Giai Giai này chỉ còn nước chịu trận thôi. Dù sao thì trước đây để cô ấy làm gấp mấy lần công việc, để cô ấy tăng ca, cô ấy đều làm việc chăm chỉ mà không oán thán. Nhưng lần này, điều bất ngờ là Trương Giai Giai không chọn cách thỏa hiệp. Cô ngẩng đầu nhìn Thành Tân Mai không chút sợ hãi, mỉm cười nói, xin lỗi chị Thành. Em không thích mặc quần áo người khác đã mặc qua. Ồ, em nhớ ra rồi. Trước đây chị Hứa không phải đã mua một bộ vest hiệu Bunny Rose sao? Ngay khi nói ra, sắc mặt của Thành Tân Mai và Hứa Khiết lập tức thay đổi. Trương Giai Giai từ chối thẳng thừng yêu cầu vô lý của quản lý Thành Tân Mai trước mặt cả phòng làm việc.
Phản ứng này khiến mọi người đều kinh ngạc, ngay cả những quản lý và nhân viên của các tổ khác đang hóng hớt cũng há hốc mồm. Một người mới dám có phản ứng như vậy, quả thực quá bất ngờ. Đây không phải là một công ty nhỏ bình thường, muốn đi là đi, không chút lưu luyến. Bộ phận tài chính của tập đoàn Thịnh Thế chỉ những người tinh anh trong số những người tinh anh mới có thể vào được. Ngay cả nữ nhân viên mà Thành Tân Mai coi thường nhất ở góc kia cũng tốt nghiệp từ những trường đại học tốt nhất trong nước. Một người mới dám chống đối quản lý, đến lúc cắt giảm nhân sự thì nộp thẳng tên của cô ta lên. Còn việc tăng lương và đánh giá nhân viên hàng ngày đều do quản lý chấm điểm đánh giá. Vì vậy, nếu gặp phải một người quản lý phiền phức, về cơ bản nhân viên đó sẽ bị kìm kẹp chặt chẽ trong nhiều năm. Do đó, hành động của Trương Giai Giai khiến mọi người kinh ngạc. Rốt cuộc cô ta lấy đâu ra can đảm để làm như vậy? Khuôn mặt của Thành Tân Mai xoẹt, một cái trở nên tái mét. Trương Giai Giai, cô. Bàn tay gầy guộc của cô ta run rẩy chỉ vào Trương Giai Giai, vừa định mở miệng mắng chửi nhưng rất nhanh cô ta đã phản ứng lại. Đây là phòng làm việc của bộ phận tài chính, rất nhiều người đang nhìn. Nếu vì nhân viên cấp dưới không cho cô ta mượn quần áo mà mắng chửi, lỡ như bị tổng giám đốc biết được thì chắc chắn sẽ bị chỉ trích. Nghĩ đến đây, cô ta đành phải nuốt những lời định nói vào bụng, đổi thành, nếu cô đã nói như vậy thì thôi vậy. Không sao, chị Thành có thể đi mượn người khác. Cô ta giả vờ thoải mái nhìn sang Hứa Khiết bên cạnh. Hứa Khiết trừng mắt nhìn Trương Giai Giai một cái, trách cô ta đã bán đứng mình. Hứa Khiết, bộ quần áo hiệu Bunny Rose của cô cho chị Thành mượn mặc một ngày được không? Chỉ một ngày thôi. Thành Tân Mai giơ một ngón tay lên, từng chữ một nói nhẹ nhàng. Hứa Khiết do dự đầy mặt, chị Thành, bộ quần áo đó của em ngày mai em còn định mặc, bình thường em còn chẳng nỡ lấy ra. Lúc này, Trương Giai Giai ở bên cạnh thản nhiên nói, vậy không phải vừa hay sao? Ngày mai tổng giám đốc đến thị sát, chị Thành chính là đại diện cho cả tổ chúng ta. Khuôn mặt của Hứa Khiết khó coi như ăn phải phân. Vừa rồi cô ta chính là dùng câu này để giúp Thành Tân Mai ở bên cạnh, không ngờ bây giờ lại bị Trương Giai Giai dùng để phản bác lại mình. Thật đúng là tự chuốc họa vào thân. Bất đắc dĩ, cô ta chỉ có thể cắn răng, đau lòng đồng ý. Ôi, vẫn là nhân viên cũ của chúng ta hiểu chuyện, biết thế nào là tinh thần tập thể vinh dự. Thành Tân Mai kéo dài giọng, cố ý nói với Trương Giai Giai. Trương Giai Giai căn bản không thèm để ý, giả vờ như không liên quan đến mình. Thành Tân Mai hừ lạnh một tiếng rồi bỏ đi. Đợi cô ta đi rồi, Hứa Khiết tức giận đi đến trước mặt Trương Giai Giai nói, Giai Giai, cô làm như vậy cũng quá vô nghĩa rồi. Bình thường chị Hứa đối xử với cô không tốt sao? Sao cô có thể bán đứng tôi chứ? Trương Giai Giai dường như cũng không ngờ, cô ta còn có mặt mũi đến trách móc mình. Đối xử tốt với cô ta ư? Mỗi ngày giao cho cô ta một đống công việc của mình để làm thì gọi là đối xử tốt với cô ta ư? Ha ha, thật là vô liêm sỉ. Bản thân Trương Giai Giai vốn đã rất tức giận vì Thành Tân Mai, bây giờ thấy Hứa Khiết lại đến làm vô lại, cô ta dứt khoát không giả vờ nữa. Trương Giai Giai nhìn Hứa Khiết với nụ cười lạnh lùng, nhàn nhạt nói, chị Hứa, câu này của chị nói không đúng rồi chứ. Vừa rồi rõ ràng là chị nói, chúng ta nên vì cả tổ mà suy nghĩ mà. Mối quan hệ của chị và chị Thành tốt như vậy, cho chị ấy mượn quần áo mặc thì sao? Chẳng lẽ chị chê chị Thành sao? Cô cười ha hả hỏi. Sắc mặt của Hứa Khiết thay đổi, vội vàng nhìn về phía chỗ của Thành Tân Mai. Thấy cô ta đã đi nơi khác thì mới thở phào nhẹ nhõm. Cô ta nghiến răng, chuyện này đã hứa với Thành Tân Mai rồi, cũng không có cách nào thay đổi được. Cô ta tức giận lấy một đống chứng từ báo cáo từ dưới bàn lên, bịch, một tiếng đặt lên bàn của Trương Giai Giai. Hôm nay em xem hết đống chứng từ này cho chị. Cô ta lạnh lùng nói. Xin lỗi, hôm nay tôi có việc, chị tự làm đi. Trương Giai Giai cười lạnh nói. Trước đây cô ta giúp Hứa Khiết không phải vì sợ đối phương, một là muốn lợi dụng khối lượng công việc lớn để nhanh chóng nâng cao bản thân, hai là muốn rèn luyện ý chí của mình. Còn sợ hãi và e dè ư? Xin lỗi, anh trai cô chính là tổng giám đốc của tập đoàn này, ai có thể khiến cô sợ hãi? Hôm nay đã trở mặt rồi thì không cần phải tiếp tục giả vờ nữa. Cô, thấy Trương Giai Giai dám từ chối yêu cầu của mình, Hứa Khiết trợn tròn mắt, chỉ vào cô định mắng. Trương Giai Giai căn bản không cho cô ta cơ hội, tiếp tục nói, không chỉ vậy, từ nay về sau việc của chị thì chị tự làm, tôi cũng rất bận. Cảnh tượng này lọt vào mắt của Trương Quyên và Vu Hội Đào, lập tức khiến hai nhân viên này sợ ngây người. Xong rồi, chuyện mà tôi lo lắng nhất vẫn xảy ra. Trương Quyên thở dài, có chút tiếc nuối nói. Vu Hội Đào lại cảm thấy rất sảng khoái, không sao mà, tôi thấy Giai Giai nên làm như vậy từ lâu rồi. Đối với loại người ghê tởm như vậy, không cần phải khách sáo với họ. Trương Quyên có chút thương hại nhìn Vu Hội Đào, một người mới vào nghề, cậu hiểu gì chứ? Cô ấy là người mới bao lâu đã đắc tội với cấp trên và nhân viên cũ trong tổ. Sau này muốn tiếp tục làm việc ở bộ phận tài chính sẽ rất khó khăn, đi đến đâu cũng gặp trở ngại.
Tôi nghĩ cô ấy làm như vậy chính là đã tính đến chuyện đập nồi dìm thuyền, muốn nghỉ việc rồi. Vu Hội Đào đột nhiên giật mình, kinh ngạc nói, không thể nào chứ, Giai Giai làm tốt như vậy. Năng lực làm việc của cô ấy bây giờ, cảm thấy còn mạnh hơn cả những nhân viên cũ. Trương Quyên lại lắc đầu. Tôi thừa nhận Giai Giai là một người tốt, thông minh lại chăm chỉ. Chỉ tiếc, năng lực quan trọng nhất ở nơi làm việc là cách ứng xử với mọi người, điều này còn quan trọng hơn việc làm tốt công việc. Ôi, cô ấy đắc tội với người không nên đắc tội nhất, e là không ở lại được lâu. Vu Hội Đào vẻ mặt tiếc nuối, nhìn Trương Giai Giai lúc này mặt không đổi sắc, dám nổi giận với Hứa Khiết, từ chối Thành Tân Mai. Cô ta có chút kính nể, cũng có chút tiếc nuối. Dù sao thì ở công ty mới mà có thể kết bạn được là chuyện rất không dễ dàng. Hứa Khiết đối mặt với sự cứng rắn đột ngột của Trương Giai Giai, nhất thời không biết nên nói gì, chỉ có thể nghiến răng, ghi nhớ chuyện này trong lòng. Về cấp bậc mà nói thì hai người ngang nhau, cô ta cũng không thể cưỡng ép Trương Giai Giai làm việc. Nhưng nhân viên cũ dù sao cũng là nhân viên cũ, cô ta có cách đối phó với Trương Giai Giai. Đến giờ nghỉ trưa, cô ta thân thiết khoác tay Thành Tân Mai cùng nhau đến căng tin. Chị Thành, hôm nay chúng ta đi ăn cơm gà rán nhé. Căng tin tầng 5 mới mở một nhà hàng, làm rất ngon. Thật sao? Tốt quá, chị thích ăn gà rán lắm. Thành Tân Mai cười mị mị nói. Hai người ngày thường còn gọi thêm mấy thành viên khác trong tổ, đặc biệt là Trương Giai Giai, muốn thể hiện thái độ quan tâm đến nhân viên mới của mình. Nhưng hôm nay, hai người lại rất ăn ý mà ngó lơ Trương Giai Giai, tự mình đi mất. Trương Giai Giai lại tỏ vẻ không sao, thản nhiên đứng dậy, vẻ mặt không thèm để ý cùng Trương Quyên, Vu Hội Đào đi ăn cơm. Giờ ăn cơm, Trương Quyên và Vu Hội Đào vẫn nhắc nhở Trương Giai Giai, nhất định phải cẩn thận với Thành Tân Mai. Cô ta rất hay để bụng đấy, chỉ cần cô đắc tội với cô ta một lần, cô ta sẽ nhớ cô cả đời. Trương Quyên nghiêm mặt nói. Ôi, vậy phải làm sao bây giờ? Cô còn làm việc dưới quyền cô ta nữa, nếu cô ta nhắm vào cô thì xong đời. Vu Hội Đào cũng rất lo lắng. Giai Giai, cô nhất định không được nghỉ việc đâu nhé. Chúng ta vất vả lắm mới vào được thịnh thế. Đây là công việc mà ai cũng ao ước ở Thiên Hải đấy. Vu Hội Đào nắm lấy tay Trương Giai Giai, vẻ mặt cầu xin nói. Trương Giai Giai nhìn hai người bạn chân thành quan tâm mình, lòng ấm áp hẳn lên. Mặc dù trốn công sở là nơi rất hiểm ác nhưng có thể thu hoạch được tình bạn chân thành ở đây, lại càng trở nên đáng trân trọng. Cô mỉm cười, vỗ vỗ tay Vu Hội Đào nói, hai người cứ yên tâm, tôi chắc chắn sẽ không đi đâu. Hơn nữa, tôi sẽ làm ở đây mãi mãi. Nghe vậy, Vu Hội Đào yên tâm hơn nhiều, cười gật đầu, nói đúng lắm. Bất kể con đường phía trước có khó khăn thế nào, chỉ cần kiên trì thì sẽ thấy cầu vồng thôi. Trương Quyên nghe vậy thì thở dài lắc đầu. Đâu có đơn giản như vậy, hai người vẫn còn trẻ, không hiểu được sự hiểm ác của xã hội. Cô ta thầm nghĩ như vậy. Nhưng Trương Quyên không nói ra miệng, cô ta sợ sẽ làm giảm sự tích cực của Trương Giai Giai. Còn bên kia, Hứa Khiết và Thành Tân Mai ngồi cạnh nhau, vừa thân thiết nói những lời nịnh nọt cô ta, vừa nhìn về phía Trương Giai Giai đang nói cười vui vẻ. Ánh mắt cô ta càng lúc càng căm hận. Ôi, mấy đứa mới vào bây giờ thật là đau đầu, không dễ bảo như trước nữa rồi. Hứa Khiết cố ý thở dài nói. Thành Tân Mai nghe vậy thì động lòng. Hứa Khiết, sao vậy? Có đứa mới nào chọc cô không vui à? Thành Tân Mai cố tình hỏi. Hứa Khiết bĩu môi, còn ai vào đây nữa? Không phải là Trương Giai Giai kia sao? Hôm nay thái độ của nó với cô thế nào? Tôi nhìn mà không chịu nổi. Cô ta tỏ vẻ bất bình hừ lạnh một tiếng, mới vào trốn công sở mà không biết tôn trọng lãnh đạo, khiến cô mất mặt ở văn phòng. Nhân viên như vậy, không biết sao mà vào được. Câu nói này nói trúng tim đen của Thành Tân Mai. Cô ta vẫn luôn cảnh vu hoài chuyện xảy ra buổi sáng, hơn nữa Hứa Khiết nói rất thâm độc, một câu khiến cô mất mặt ở văn phòng. Đã châm ngòi cho cơn tức giận của cô ta. Thành Tân Mai ngoài 40 tuổi, một lòng chỉ biết đấu đá quyền lực trong văn phòng, thậm chí đến tuổi này rồi mà vẫn chưa kết hôn. Không có tình yêu, cô ta chỉ có thể dồn hết tâm sức vào việc thăng tiến, trong lòng cũng trở nên méo mó nhạy cảm, sợ người khác không tôn trọng mình dù chỉ một chút. Hứa Khiết nói một tràng, lập tức khiến Thành Tân Mai cảm thấy Trương Giai Giai đã khiến cô ta mất hết mặt mũi trước cả phòng ban. Điều này khiến ánh mắt cô ta lóe lên tia căm hận, suýt nữa thì bẻ gãy đôi chiếc đũa trong tay. Đúng vậy, hồi mới ra trường, tôi đã làm việc ở một doanh nghiệp nhà nước trong 7 năm. Ôi, hồi đó tôi tôn trọng lãnh đạo và các nhân viên cũ như cha mẹ vậy. Cô có biết không, ngày nào tôi cũng đi làm lúc 9 giờ nhưng 7 giờ rưỡi là tôi đã đến văn phòng rồi. Tôi lau bàn, rót nước cho từng lãnh đạo và đồng nghiệp. Họ mắng tôi chỉ biết cúi đầu nghe, không dám nói lại một lời. Đây gọi là trên dưới phân minh, gọi là hiểu lẽ phải. Ôi, bọn trẻ bây giờ, sao lại vứt bỏ hết những đức tính truyền thống này rồi? Thành Tân Mai vừa nói vừa tỏ vẻ căm hận xen lẫn khó hiểu.
Hứa Khiết thầm cười khẩy, cô ta đã nói những lời này với tôi 800 lần rồi, phiền không chịu nổi. Nhưng trên mặt, cô ta vẫn tỏ vẻ rất đồng tình. Vâng, cô nói đúng lắm, vấn đề chắc chắn không nằm ở cô, mà ở Trương Giai Giai. Ôi, sau này cô ấy ở lại đây, không biết sẽ còn làm cô mất mặt bao nhiêu lần nữa. Chị Thành, em thật sự không đáng thay chị đối xử với cô ấy tốt biết bao. Hứa Khiết nói vẻ tiếc nuối. Thành Tân Mai nghe vậy, cảm thấy như tìm được tri kỷ vậy. Cô ta nắm chặt tay Hứa Khiết, cảm động nói, ôi, Hứa Khiết à, may mà có cô ở đây, vẫn là cô hiểu tôi. Cô ta cúi đầu suy nghĩ một lúc, rồi ánh mắt sắc bén nói, cô gái không nghe lời này tuy dùng rất thuận tay nhưng sau này chắc chắn sẽ là một phiền phức lớn, xem ra không thể giữ lại rồi. Mặc dù Trương Giai Giai đã qua 2 tháng thực tập nhưng Thịnh Thế vẫn đang trong thời gian đánh giá năng lực nhân viên, năm đầu tiên là thời gian quan sát. Trong thời gian này, nếu lãnh đạo trực tiếp của nhân viên mới cho rằng năng lực của họ không đủ để đảm nhiệm công việc, có thể đề xuất sa thải. Ban đầu, trong nhóm của Thành Tân Mai, cô ta định sa thải cô gái nhút nhát Chu Hiểu. Nhưng bây giờ, cô ta đã thay đổi mục tiêu. Hứa Khiết cười tươi gật đầu, trong lòng vô cùng sảng khoái. Để cho Trương Giai Giai không nghe lời, bây giờ tôi sẽ cho cô ta biết tại sao không được đắc tội với nhân viên cũ. Ăn xong bữa trưa, Trương Giai Giai đến dưới tòa nhà của tập đoàn, vừa đi dạo vừa tìm một nơi vắng vẻ gọi điện cho Trương Dịch. Alo, anh, em là Giai Giai đây. Trương Dịch nhận được điện thoại của Trương Giai Giai, vội vàng nghe máy, cười hỏi, Giai Giai à, ăn chưa? Vâng, vừa ăn xong, bây giờ đang đi dạo dưới lầu. Đúng rồi anh, có chuyện này muốn nhờ anh giúp một chút. Trương Dịch ồ một tiếng, cười hỏi, đây là lần đầu tiên em chủ động tìm anh, nói đi, có phải chuyện công việc không? Vâng, em muốn đổi sang một vị trí khác. Trương Dịch biết, Trương Giai Giai đã làm kế toán phí trong 3 tháng, các kỹ năng liên quan đã rất thành thạo. Hắn gật đầu, anh biết rồi, anh sẽ sắp xếp cho em một vị trí mới. Cảm ơn anh, Trương Giai Giai cười ngọt ngào. Lúc này, cô cảm thấy trong lòng vô cùng sảng khoái. Có một người anh trai làm tổng giám đốc thật là một điều tuyệt vời biết bao. Chỉ cần công việc không thoải mái, lập tức có thể điều chuyển công tác cho mình. Trương Giai Giai không hề nghi ngờ, ngay cả khi bây giờ cô ấy yêu cầu làm quản lý bộ phận, Trương Dịch cũng sẽ đồng ý. Chỉ là Trương Giai Giai không vội, cô ấy muốn dựa vào năng lực của mình để từng bước tiến lên, dù sao thì như vậy mới có thể được rèn luyện đầy đủ. Đi dạo bên ngoài một vòng, Trương Giai Giai trở về văn phòng nghỉ ngơi một lúc. Hứa Khiết ngồi bên cạnh cô ấy chơi điện thoại, thấy cô ấy đi tới, trên mặt lập tức lộ ra vẻ chế giễu. Ồ, về rồi à, còn thời gian đi dạo, thật tốt. Trước đây vào thời điểm này, Trương Giai Giai ăn trưa xong đều sẽ quay lại tiếp tục làm việc. Đối mặt với lời nói bóng gió của cô ta, Trương Giai Giai chỉ cười nhạt, đúng vậy, nghĩ đến việc không phải làm việc thay người khác nữa, thời gian bỗng nhiên trở nên dồi dào. Hứa Khiết cau mày, hừ lạnh nói, ôi, có những người này, lúc có việc làm thì không biết trân trọng, lỡ có ngày đến cả việc làm cũng không có thì hối hận cũng không kịp đâu. Sáng hôm sau, toàn bộ tập đoàn Thịnh Thế đều bận rộn hẳn lên. Trương Dịch chiều nay sẽ đến thị sát công việc, tất cả nhân viên đều vô cùng phấn khởi và bận rộn. Ngoài việc phải dọn dẹp vệ sinh sạch sẽ từng tầng lầu, bộ phận hành chính còn trích một khoản tiền để mua rất nhiều hoa tươi về trang trí. Trước cửa tập đoàn rộng lớn, thảm đỏ rộng 5 mét, dài 200 mét đã được trải dài từ cửa chính đến tận ngoài đường. Nhanh, đặt chậu hoa này bên vệ đường, nhất định phải để tổng tài vừa đến đã nhìn thấy hoa nở. 2 chậu hoa hồng nhung này phải đặt trong sảnh, không được để ánh nắng chiếu vào, nếu không chiều sẽ héo. Trước cửa chính, hàng chục nhân viên đang bận rộn trang trí. Lúc này, một chàng trai trẻ đẹp trai, mặc đồ thường phục, khoảng 26 tuổi xuất hiện ở cửa, hai chân dẫm lên thảm đỏ mềm mại mới tinh. Một tiểu lãnh đạo của bộ phận hành chính nhìn thấy cảnh này, mắt muốn lòi cả ra ngoài. Anh ta vội chạy đến, vừa chạy vừa hét, tránh ra, trên thảm đỏ không được để một dấu chân nào, anh là bộ phận nào, sao lại không biết điều thế. Trương Dịch nghe vậy thì cười bất lực, sau đó nhấc chân khỏi thảm. Vừa lùi về sau vừa cười hỏi, đường đều trải hết rồi, tôi đi bằng đường nào. Tiểu lãnh đạo chạy đến, trực tiếp quỳ xuống thảm, lấy khăn tay trong túi ra lau từng chút dấu chân của hắn ta. Nghe Trương Dịch nói vậy, hắn ta không ngẩng đầu lên mà nói, đi bằng cửa sau. Bộ phận của anh không thông báo à, hôm nay tổng tài đến, thảm đỏ này là trải riêng cho anh ấy. Nói đến đây, hắn ta ngẩng đầu nhìn Trương Dịch. Đều là đàn ông với nhau nhưng người đàn ông trước mắt này cao lớn đẹp trai, hoàn toàn có thể trực tiếp ra mắt làm minh tinh. Hơn nữa trên người hắn ta còn có một khí thế mạnh mẽ khiến người ta không tự chủ được mà muốn cúi đầu cung kính. Hắn ta nuốt nước bọt, giọng nói dịu đi không ít, anh là bộ phận nào vậy? Trong công ty lại có một anh chàng đẹp trai đến mức này,
nói thật thì đáng lẽ phải ai cũng biết mới đúng. Trương Dịch nhìn vào bảng tên trên ngực mình, cười nói, ồ, tôi là người đến phỏng vấn hôm nay, không biết. Tiểu lãnh đạo lúc này mới thở phào nhẹ nhõm, nếu đến phỏng vấn thì đi bằng cửa sau, hôm nay cửa trước không mở. Trương Dịch xoa mũi, cảm thấy trò đùa của mình có chút thú vị. Hắn ta nói với Tô Minh Ngọc là chiều đến nhưng thực ra sáng anh ta đã mặc đồ thường đến rồi. Mục đích chính là để đột kích, muốn nhân lúc các bộ phận trong tập đoàn không biết mà kiểm tra đột xuất tình hình làm việc của họ. Tiện thể, cũng coi như tạo bất ngờ cho Trương Giai Giai và Tô Minh Ngọc. Trương Dịch đi vào tập đoàn bằng cửa sau đó quen đường quen lối đi dạo từ văn phòng tầng 2. Vì hôm nay mọi người đều bận rộn trang trí, chuẩn bị đón Trương Dịch nên thấy một người đi loanh quanh cũng không thấy có gì không ổn. Sáng hôm đó, Trương Giai Giai vẫn đến bộ phận tài chính như thường lệ. Trong văn phòng, nhiều người vẫn đang chăm chú sắp xếp chỗ làm việc, trên mặt ai nấy đều tràn đầy vẻ phấn khích. Hôm nay vị tổng tài kia sẽ đến thị sát công việc của chúng ta đấy. Ôi, nhất định phải thể hiện thật tốt, dọn dẹp sạch sẽ. Hừ, bàn của cô đã lau đến mười mấy lần rồi, còn sạch thế nào được nữa. Hừ, kệ cô, bản thân cô còn không phải cố ý mua 2 bình lan để đặt trước mặt sao, tôi không nhớ là cô có sở thích này. Hi hi hi, người ta cũng muốn để lại ấn tượng tốt cho tổng tài mới mà. 95% nhân viên bộ phận tài chính là nữ. Họ là những nhân viên văn phòng điển hình ở thành phố, lương không cao không thấp, công việc cũng ổn định. Hơn nữa vì làm tài chính trong một tập đoàn lớn nên ngày thường công việc bận rộn, vòng tròn giao tiếp cũng khá nhỏ. Cho nên cho đến bây giờ, phần lớn các cô gái vẫn còn độc thân, thậm chí có một số người còn chưa từng yêu đương. Cũng không phải vì điều kiện của họ không tốt mới không có đối tượng mà ngược lại là vì điều kiện khá tốt, lại thường xuyên tiếp xúc với số tiền lớn và lãnh đạo các bộ phận. Vì vậy, theo thời gian, tầm nhìn của họ trở nên cao hơn. Qua lại một thời gian, họ thực sự không coi trọng những người đàn ông bình thường. Thế nên, khi biết tin tổng tài là một tỷ phú sẽ đến thị sát công việc, họ vội vàng muốn dọn dẹp thật sạch sẽ. Nếu lúc đó có thể lọt vào mắt xanh của tổng tài, chẳng phải là trực tiếp bước lên đỉnh cao cuộc đời và đạt đến cao trào sao? Chỉ có Trương Giai Giai là mỉm cười, sau khi ngồi vào chỗ làm việc gọn gàng thì bắt đầu nghiêm túc làm việc. Không lâu sau, Thành Tân Mai đột nhiên đi đến, đứng sau lưng Trương Giai Giai cười nói, Giai Giai, em theo chị ra ngoài một chuyến. Lần này, giọng điệu của cô ta trở nên có chút nghiêm khắc, những người bên cạnh đều nghe ra được. Vu Hội Đào và Trương Quyên trong lòng căng thẳng. Xảy ra chuyện gì vậy? Thành Tân Mai sẽ không muốn trả thù Giai Giai chứ? Vu Hội Đào vừa lau bàn vừa nhỏ giọng hỏi Trương Quyên. Trương Quyên thở dài, chắc chắn là muốn trả thù rồi. Thành Tân Mai là người thế nào chứ? Nổi tiếng là hẹp hòi, nếu cô ta không trả thù mới lạ. Trong mắt cô ta lộ ra vẻ thương hại, nhưng mà nhìn thế này thì có vẻ không ổn, không phải là muốn đuổi việc chứ? Á, không phải chứ, chỉ vì chuyện quần áo thôi á. Vu Hội Đào trợn tròn mắt. Đúng vậy, Thành Tân Mai là người coi trọng thể diện của mình hơn bất cứ thứ gì. Lòng dạ cũng độc ác hơn ai hết. Trương Quyên gật đầu, vẻ mặt nghiêm trọng nói. Trương Giai Giai nhìn Thành Tân Mai, nhàn nhạt gật đầu, được. Nói xong, cô khóa máy tính, sau đó đứng dậy cùng Thành Tân Mai đi ra ngoài. Đi đến văn phòng bên ngoài, Trương Giai Giai thấy sau bàn làm việc có một người phụ nữ tóc ngắn mặc vest trắng, đeo kính gọng vàng đang ngồi. Khuôn mặt cô ta rất lạnh lùng, khiến người ta có cảm giác áp lực. Thấy Trương Giai Giai đến, cô ta từ từ ngẩng đầu lên, nhàn nhạt nói, Trương Giai Giai phải không? Ngồi đi. Trương Giai Giai nhìn vào thẻ công tác của cô ta, trên đó viết mấy chữ to trưởng phòng nhân sự. Trong nháy mắt, Trương Giai Giai lập tức hiểu ra chuyện gì đã xảy ra. Mối liên hệ giữa nhân viên bình thường và phòng nhân sự thường chỉ có 2 trường hợp. Một là khi mới vào làm, hai là khi nghỉ việc. Mà bị phòng nhân sự gọi lên nói chuyện thì có nghĩa là cô sắp bị đuổi việc. Thành Tân Mai cũng ngồi xuống bên cạnh cô, vẻ mặt lạnh lùng khoanh tay nhìn Trương Giai Giai. Giai Giai, có chuyện này chị Thành rất tiếc nhưng hôm nay không thể không nói chuyện với em. Trương Giai Giai nhìn Thành Tân Mai vẻ mặt lạnh lùng, đột nhiên cảm thấy rất buồn cười. Mặc dù rất ghét người lãnh đạo nịnh nọt này nhưng cô thực sự không ngờ, cô ta lại vì chuyện quần áo mà trực tiếp đuổi việc mình. Trương Giai Giai trong lòng rất tức giận nhưng không hề sợ hãi. Bởi vì người phụ nữ trước mặt này còn chưa biết thân phận thực sự của cô đáng sợ đến mức nào. Vì vậy, cô nhàn nhạt cười với hai người, ung dung ngồi xuống. Có chuyện gì thì nói nhanh đi, tôi còn nhiều chứng từ phải xử lý. Trưởng phòng nhân sự và Thành Tân Mai thấy thái độ bình tĩnh của Trương Giai Giai, đều có chút kinh ngạc. Thông thường, những nhân viên mới vào làm chưa được bao lâu, bị phòng nhân sự gọi lên nói chuyện đều rất căng thẳng, không nói nên lời cũng là chuyện thường tình. Nhưng cô gái trước mặt này trông có vẻ không hề căng thẳng, có một cảm giác bình tĩnh và độ lượng. Trưởng phòng nhân sự cau mày, lén nhìn Thành Tân Mai bên cạnh. Cô ta thầm nghĩ, xem khí thế của cô gái này không giống như người không có năng lực làm việc,
đuổi việc cô ta, e là có liên quan đến Thành Tân Mai. Trong lòng tuy rất ngưỡng mộ Trương Giai Giai nhưng quy tắc của công sở vẫn phải tuân thủ. Dù sao cô ta cũng không muốn đắc tội với một trưởng phòng tài chính, đặc biệt là trưởng phòng phụ trách chi phí. Nếu không sau này có việc báo cáo chi phí gì đó, không tránh khỏi phải nhờ người ta nương tay. Vì vậy, cô ta cầm lấy mấy tờ tài liệu về Trương Giai Giai trong tay, trong đó có bản báo cáo công việc về cô do Thành Tân Mai thức đêm viết ra hôm qua. Trương Giai Giai, em vào tập đoàn chúng ta làm việc đã được 3 tháng. Trước tiên rất cảm ơn sự cống hiến của em trong 3 tháng qua nhưng em nên hiểu rằng chúng ta là tập đoàn lớn nhất thành phố Thiên Hải. Đối với yêu cầu của nhân viên rất cao, nếu không đủ tiêu chuẩn thì phải sớm loại khỏi đội ngũ. Có lẽ không phải năng lực của em không đủ, chỉ là yêu cầu của tập đoàn chúng ta quá cao mà em không thể đáp ứng được. Vậy nên, em hiểu ý tôi chứ? Trưởng phòng nhân sự nhìn chằm chằm Trương Giai Giai, giọng nói không có chút tình cảm nào. Thành Tân Mai khoanh tay, vẻ mặt đắc ý. Cô ta hưng phấn nhìn Trương Giai Giai, chờ xem biểu cảm bất lực, tuyệt vọng của cô. Tốt nhất là khóc ngay tại chỗ, sau đó cầu xin họ cho cô thêm một cơ hội cuối cùng. Ha ha, như vậy thì Thành Tân Mai sẽ quá vui. Ai ngờ nghe xong lời của trưởng phòng nhân sự, trên mặt Trương Giai Giai không có nhiều vẻ kinh ngạc, chỉ hơi nhíu mày. Sau đó cô nhìn Thành Tân Mai, khóe miệng nở một nụ cười khinh thường, thì ra là vậy. Nhưng tôi có một câu hỏi muốn hỏi lãnh đạo của mình, về mặt công việc, tôi đã làm không tốt ở điểm nào? Thành Tân Mai không thấy được thứ mình muốn thấy, lập tức có chút không vui. Cô ta nói giọng quan cách, ôi, Giai Giai, không phải chị Thành nói em đâu, dạo này hiệu suất làm việc của em kém quá. Hơn nữa trong số các chứng từ em đã kiểm tra, chị Thành phát hiện ra rất nhiều lỗi, điều này thực sự khiến chị không hài lòng. Trương Giai Giai không nói gì, với tư cách là người mới vừa tiếp nhận một công việc, hiệu suất làm việc thấp và tỷ lệ mắc lỗi cao là điều không thể tránh khỏi. Nhưng đó chỉ là nửa tháng đầu, đến tháng thứ 2, năng lực làm việc của cô đã không thua kém gì nhân viên cũ. Nếu không phải vậy, cô cũng không thể có cơ hội chuyển chính thức. Thành Tân Mai tiếp tục nói, thực ra với tư cách là một người mới, mắc lỗi trong công việc là điều dễ hiểu. Tôi cũng cho phép em mắc một số lỗi nhất định. Nhưng em có biết điều gì khiến tôi không thể chấp nhận nhất không? Đó là em không có ý thức tập thể, không có tinh thần đồng đội. Mới đến đây được bao lâu mà đã gây mâu thuẫn với đồng nghiệp. Thành Tân Mai bẻ ngón tay của mình, giả vờ nói, em xem, thứ nhất năng lực làm việc của em không đạt yêu cầu, thứ hai em không đoàn kết với đồng nghiệp, gây ra ảnh hưởng xấu. Vì vậy, mặc dù chị Thành rất muốn giữ em lại nhưng vì lợi ích của công ty, tôi không thể làm vậy. Nghe những lời hoa mỹ của Thành Tân Mai, Trương Giai Giai đột nhiên bật cười. Vâng, tôi biết rồi, hóa ra trong mắt Thành Tân Mai, chỉ cần không nghe lời cô là năng lực làm việc không tốt, là không đoàn kết với đồng nghiệp, chẳng lẽ nhân viên trong tổ chúng tôi là nô lệ của cô sao? Cô đúng là không biết xấu hổ khi nói ra những lời này, có lẽ cô không biết mọi người sau lưng đều nói cô như thế nào. Cả văn phòng không một ai thích cô, đều cho rằng cô là một con nịnh nọt ích kỷ và hèn hạ. Trưởng phòng nhân sự đã quen với tình trạng bị sa thải như thế này nên biểu cảm rất bình tĩnh. Nhưng Thành Tân Mai thì không thể chấp nhận được, cô ta coi trọng nhất chính là thể diện của mình nhưng không ngờ Trương Giai Giai lại nói rằng cả phòng không ai thích cô, làm sao cô ta có thể chấp nhận được. Em nói bậy, mối quan hệ của tôi trong văn phòng rất tốt. Mọi người đều rất thân thiết với tôi, chỉ có bản thân em mối quan hệ kém, không hòa hợp với tôi thôi. Thành Tân Mai giọng có chút gay gắt nói. Tuổi tác đã cao mà vẫn chưa kết hôn, công việc chính là tất cả đối với cô ta, văn phòng chính là vòng tròn bạn bè của cô ta. Cô ta ngày thường luôn tự cho mình là rất giỏi, đáng lẽ phải được mọi người ngưỡng mộ, tôn trọng, yêu mến mới đúng. Những lời này của Trương Giai Giai, làm sao cô ta có thể chấp nhận được? Trương Giai Giai cười lạnh, còn ở đây tự lừa mình dối người sao? Tôi nói cho cô biết, ngày thường mọi người nói cười với cô, thực tế đều coi cô là đồ ngốc, sau lưng không một ai không mắng cô. Ngày thường cùng cô ăn cơm, trò chuyện, chỉ là vì ngại cùng ở một văn phòng, không muốn xé rách mặt. Nếu không cô hãy nghĩ kỹ xem, có một ai từng chia sẻ bí mật của mình với cô không? Câu nói này như một tiếng sấm đánh vào đầu Thành Tân Mai. Đúng rồi, cô ta đột nhiên hiểu ra được điều gì đó không ổn. Rõ ràng mọi người thấy cô ta đều chào hỏi thân thiết, ngày thường cũng có thể nói cười nhưng tại sao lại cảm thấy bên cạnh có chút trống rỗng? Chính là vì cô ta ở văn phòng căn bản không có một người có thể nói chuyện trong lòng, căn bản không có bạn bè thực sự. Cô nói bậy, tôi và Hứa Khiêm quan hệ rất tốt, chúng tôi đã cùng nhau làm việc 5 năm rồi, quan hệ rất tốt. Thành Tân Mai đập bàn hét lớn, không còn hình tượng gì nữa. Khóe miệng Trương Giai Giai cười càng đậm, dù sao cũng đã xé rách mặt rồi thì không có gì phải nói nữa. Ồ, vậy sao? Chỉ tiếc là người ta không nghĩ vậy. Hứa Khiêm đã nói với tôi nhiều lần, cô ta đều cảm thấy cô tuổi tác đã cao rồi mà vẫn chưa kết hôn, chắc chắn là cơ thể có vấn đề.
biết đâu còn là gái già, tâm lý vặn vẹo. Nếu không thì sẽ không hà khắc với những người xung quanh như vậy. Những lời này đúng là lời của Hứa Khiêm, Trương Giai Giai không thêm mắm dặm muối gì cả. Hứa Khiêm mặc dù là cấp dưới của Thành Tân Mai nhưng cô ta gia đình hạnh phúc, bản thân cũng có một công việc đàng hoàng, từ trước đến nay không để Thành Tân Mai vào mắt. Trên mặt thì vì công việc mà lấy lòng cô ta, thực tế sau lưng nói xấu cô ta lợi hại nhất chính là Hứa Khiêm. Thành Tân Mai bị tức đến mức ngực lép kẹp không ngừng phập phồng lên xuống, giống như một con gà mái đang gáy. Cô ta run rẩy chỉ tay ra ngoài cửa, giọng nhọn the thé hét lên, cút ra ngoài cho tôi. Giọng nói chói tai khiến Trương Giai Giai và trưởng phòng nhân sự bên cạnh không nhịn được phải ngoái tai. Trưởng phòng nhân sự nhìn Thành Tân Mai, trong mắt cũng lộ ra vẻ chế giễu. Người phụ nữ này vui buồn thất thường, cô ta cũng rất không thích. Lần này thấy cô ta bị cấp dưới mắng cho tức điên lên, trưởng phòng nhân sự cũng thấy rất hả hê. Dù sao thì phụ nữ đều thích hóng hớt, buôn chuyện. Hi hi, chuyện này lại có thể bàn tán cả một năm, thật là đưa cơm. Trưởng phòng nhân sự nhìn Thành Tân Mai đang gào thét, lại nhìn Trương Giai Giai với nụ cười chế giễu, bình tĩnh tự nhiên, không khỏi lắc đầu. Tình thế này có vẻ đảo ngược rồi. Thông thường khi khuyên thôi việc nhân viên, đều là nhân viên muốn sống muốn chết, lãnh đạo thì điềm nhiên tự tại. Nhưng hôm nay, người nhảy dựng lên như điên lại là lãnh đạo. Trưởng phòng nhân sự nhìn Trương Giai Giai, trong lòng cũng có chút tiếc nuối, cô gái này nhìn qua đúng là một nhân tài. Nếu không gặp phải lãnh đạo như Thành Tân Mai, có lẽ sẽ có thể làm nên chuyện lớn. Nhưng cũng không có cách nào, công việc của cô ta chính là giúp các lãnh đạo phòng ban xử lý những nhân viên cần sa thải. Tiếp theo chúng tôi sẽ cho cô 1 tuần để bàn giao công việc. Trong thời gian này, xin hãy bàn giao xong công việc, sau đó chúng tôi sẽ chuyển khoản trợ cấp thôi việc tương ứng vào thẻ của cô. Còn vấn đề gì khác không? Trưởng phòng nhân sự nói với Trương Giai Giai. Không được, cô ta phải đi ngay lập tức. Thành Tân Mai hét lên với giọng nhọn the thé. Lúc này cô ta đã tức điên lên rồi, nhìn con nhóc mới đến này dám giữa chốn đông người làm nhục mình, cô ta làm sao có thể chịu đựng được. Thành Tân Mai chỉ hận không thể lập tức ném hết đồ đạc của cô ta ra ngoài. Nhưng Trương Giai Giai chỉ cười nhạt, vậy sao? Được thôi, vậy tôi đi dọn đồ trước đã. Nói xong cô ta liền đứng dậy một cách tao nhã, trên mặt không hề có chút buồn bã hay khó chịu nào. Nhìn thấy dáng vẻ này của cô ta, Thành Tân Mai càng tức giận hơn. Trương Giai Giai vừa đi vừa ngân nga hát, chẳng hề để chuyện bị sa thải vào trong lòng. Sa thải cô ta? Chẳng phải đang nói đùa sao? Đi thì đi, đến lúc đó hậu quả thế nào, Thành Tân Mai cô phải gánh chịu cho nổi. Trương Giai Giai trở về văn phòng, bước những bước chân nhẹ nhàng về chỗ làm việc của mình, sau đó bắt đầu thản nhiên dọn dẹp đồ đạc. Thời gian này làm việc có hơi mệt mỏi, cô ta vừa hay nhân cơ hội này nghỉ ngơi mấy ngày. Thấy Trương Giai Giai đang dọn đồ, Hứa Khiêm bên cạnh lộ ra nụ cười đắc ý. Tôi đã nhắc cô rồi, trong văn phòng, có những người không phải cô có thể đắc tội. Thế nào, bây giờ có phải rất hối hận không? Trương Giai Giai liếc Hứa Khiêm một cái, cười khẩy. Có gì mà hối hận, tôi coi như là cho mình nghỉ phép vậy. Hừ, Khẩu Thị Tâm Phi, bộ phận tài chính của tập đoàn Thịnh Thế có biết bao nhiêu người muốn chen chân vào, cô có thể không động lòng sao? Giả tạo. Hứa Khiêm chế giễu nói, sau đó cười hì hì ngồi xuống sơn móng tay. Còn Trương Quyên và Vu Hội Đào thấy cảnh này, vội chạy đến hỏi thăm đầy lo lắng. Giai Giai, cô thực sự phải đi sao? Vu Hội Đào vẻ mặt không nỡ. Ôi, đã bảo cô cẩn thận rồi mà, thế mà cô vẫn không nhịn được. Trương Quyên vẻ mặt tiếc nuối nhưng cô ta cũng không còn cách nào khác. Trương Giai Giai cười nói với họ, yên tâm đi, tôi chỉ nghỉ ngơi 2 ngày thôi, một thời gian nữa sẽ quay lại. Lúc này, Thành Tân Mai đi vào, vẻ mặt tức giận vẫn chưa tan. Nghe thấy lời của Trương Giai Giai, cô ta vô tình chế giễu, còn muốn quay lại sao? Cô thực sự tưởng tập đoàn Thịnh Thế này là nhà cô à? Muốn đến thì đến, muốn đi thì đi. Hứa Khiêm cũng phụ họa nói, đúng vậy, có người quá coi trọng bản thân rồi. Tập đoàn Thịnh Thế này thiếu ai thì vẫn cứ xoay chuyển được. Người trẻ tuổi, đừng quá kiêu ngạo. Không kiêu ngạo thì còn gọi là người trẻ tuổi sao? Trương Giai Giai cười lạnh phản bác. Mau dọn đồ của cô đi. Thành Tân Mai nổi giận, sau đó hét về phía Châu Hiểu ở góc phòng. Châu Hiểu, cậu đến tiếp quản công việc của cô ta. Châu Hiểu ở góc phòng giật mình, vội đứng dậy, vẻ mặt căng thẳng liên tục nói, vâng, chị Thành. Vu Hội Đào và Trương Quyên nhìn Châu Hiểu, cũng cảm thấy rất thương cảm cho cô ta. Là người mới, vốn dĩ cô ta đã bị bóc lột rất nhiều. Bây giờ Trương Giai Giai vừa đi, còn phải đổ hết công việc của cô ta lên đầu Châu Hiểu. Cô gái đáng thương này, ôi. Thành Tân Mai nhìn Châu Hiểu, liếc nhìn Trương Giai Giai một cách mỉa mai nói, Châu Hiểu à, cô phải làm việc cho tốt đấy. Nếu không thì có người sẽ là tấm gương, không biết đoàn kết hữu ái giúp đỡ lẫn nhau thì phải cút xéo cho tôi. Châu Hiểu run rẩy, chỉ có thể liên tục nói vâng.
Còn Trương Giai Giai thì vẫn thản nhiên dọn đồ. Ngay lúc này, bên ngoài cửa sổ kính của văn phòng, một người đàn ông đẹp trai, mặc đồ thường phục, ung dung đi tới, vừa vặn nhìn thấy cảnh này. Trương Dịch đi từ tầng 2 lên, mặc dù có một số người trong tập đoàn Thịnh Thế đang bận tiếp khách nhưng chủ yếu là bộ phận hành chính và hậu cần phụ trách. Nhân viên các phòng ban khác vẫn đang làm việc bình thường. Tập đoàn lớn thì vẫn là tập đoàn lớn, những người có thể vào được trụ sở đều là tinh anh. Các phòng ban làm việc có điều bất vặn, mặc dù cũng có một số hành vi lười biếng nhưng đều không đáng kể. Trương Dịch xem qua một vài phòng ban, sau đó có chút qua loa. Sau đó cũng chỉ xem qua một vài phòng ban kinh doanh chính, lại đến cụ Bảo Bồn xem một chút, rồi đi thẳng lên tầng 16, muốn xem thử môi trường làm việc hiện tại của em gái mình và tình trạng làm việc của cô ấy. Bản thân Trương Dịch cũng không ngờ rằng mình lại đến đúng lúc như vậy. Vừa vào cửa không lâu, đã thấy Trương Giai Giai đang bỏ đồ vào thùng, lại thấy bà già 40 tuổi kia đang nói móc. Bây giờ công việc của tôi rất tốt, lãnh đạo và đồng nghiệp cũng rất quan tâm đến tôi. Lời Trương Giai Giai nói với hắn lần trước dường như lại văng vẳng bên tai. Kết hợp với cảnh tượng trước mắt, người phụ nữ gầy gò như bạch cốt tinh kia, còn có nhân viên cũ bên cạnh giúp đỡ làm việc, khóe miệng Trương Dịch cười lạnh ngày càng đậm. Ôi chao, Châu Hiểu, mau đến đây giúp chuyển đồ đi. Bộ phận tài chính của chúng ta là bộ phận bí mật của tập đoàn, nếu không phải là nhân viên nội bộ, tốt nhất là nên nhanh chóng rời đi. Thành Tân Mai nói với Châu Hiểu nhưng ánh mắt lại đầy vẻ chế giễu và khinh miệt nhìn Trương Giai Giai. Châu Hiểu yếu ớt gật đầu, đi đến bên cạnh Trương Giai Giai. Giai Giai, để tôi giúp cô nhé. Cô ta nhỏ giọng nói. Trương Giai Giai nhìn Châu Hiểu, trong lòng cũng thở dài. Nếu không phải vì mình có một người anh trai tốt thì thực ra bây giờ cũng chẳng khá hơn Châu Hiểu là bao. Không cần vội dọn dẹp chỗ làm việc, tôi nhất định sẽ quay lại. Cô ta dùng giọng điệu kiên định nói một cách bình tĩnh. Hô hô hố, cô thật thích đùa nhỉ, chỉ tiếc là trò đùa này không hề buồn cười. Được rồi, cô mau đi đi, đừng làm chậm trễ công việc của mọi người. Thành Tân Mai xua tay với Trương Giai Giai, ra hiệu cho cô ta mau đi. Mắt Trương Giai Giai hơi mở to, hình tượng quý cô mà cô ta cố gắng duy trì trong thời gian qua suýt chút nữa thì sụp đổ. Phải biết rằng, cô ta lớn lên ở nông thôn, từ ba cô sáu dì mà thừa hưởng tuyệt kỹ truyền thống của nông thôn, chửi bới như đàn bà. Mặc dù công lực không cao, chỉ có 3 phần trình độ nhưng mắng cô ta như tát nước vào mặt thì không thành vấn đề. Ngay lúc này, cửa kính của văn phòng bị đẩy ra, một giọng nói quen thuộc truyền đến, bà cô này nói đúng, cô đúng là không nên tiếp tục ngồi ở vị trí này nữa, hãy để lại cho người cần hơn đi. Giọng nói đột ngột xuất hiện thu hút sự chú ý của tất cả mọi người. Bởi vì đây là giọng nói của một người đàn ông, bộ phận tài chính thiếu nhất chính là đàn ông. Hơn nữa, giọng nói này lại trầm ấm và quyến rũ đến vậy, giống như một chiếc loa siêu trầm trị giá hàng chục triệu, khiến người ta không thể cưỡng lại. Nhưng khi họ nhìn thấy người đàn ông đẩy cửa bước vào, sự mê mẩn giọng nói của hắn ta vừa rồi lại nhanh chóng chuyển thành sự mê mẩn nhan sắc của hắn ta. Chiều cao 1m85, thân hình khỏe mạnh, khuôn mặt đẹp trai cùng nụ cười tà mị trên môi, giống hệt như tổng tài bá đạo chỉ có trong phim thần tượng Hàn Quốc. Mặc dù quần áo trên người hắn ta không phải vest mà là đồ thường phục, nhưng với con mắt của những người phụ nữ trong bộ phận tài chính của tập đoàn Thịnh Thế, đương nhiên có thể nhìn ra, bộ quần áo này về kiểu dáng và chất liệu, ít nhất cũng phải có giá trị hàng chục vạn. Người đàn ông này không tầm thường. Hầu như tất cả phụ nữ đều biểu lộ vẻ ngây ngất với hắn ta. Oa, anh ta là ai vậy? Là người công ty mình sao? Đẹp trai quá. Vài cô gái trẻ kích động đưa hai tay lên ngực, vừa cười ngốc vừa đỏ mặt bàn tán. Ngay cả những cô gái lớn tuổi hơn một chút cũng táo bạo nhìn anh ta một cách vô tư, ánh mắt lộ ra vẻ thèm khát. Oa, anh ta đẹp trai quá, có phải là người mẫu đại diện thương hiệu mới mà công ty mình mời về không? Vu Hội Đào kích động dậm chân nói. Chỉ có Trương Giai Giai, khi nghe thấy giọng nói này, mặc dù quay lưng về phía cửa nhưng cũng đoán được là ai đến. Cô vui mừng quay đầu lại, quả nhiên nhìn thấy khuôn mặt đã lâu không gặp nhưng vô cùng quen thuộc. Ngay lập tức, cô vui mừng nở nụ cười rạng rỡ. Trương Dịch nhìn Trương Giai Giai, cũng cười rạng rỡ, không biết khiến bao nhiêu phụ nữ trong bộ phận tài chính phải hít một hơi lạnh. Ngay cả Thành Tân Mai là gái già và Hứa Khiêm, khi nhìn thấy Trương Dịch cũng ngẩn người một lúc, mặt đỏ ửng lên, ngây ngất. Thành Tân Mai đột nhiên cảm thấy, giới luật mà mình nghiêm khắc tuân thủ 40 năm, lúc này sắp bị người đàn ông trước mặt phá vỡ. Cô ta không phải không muốn kết hôn, mà là vì cảm thấy trên thế giới này không có mấy người đàn ông xứng với mình. Người có tài thì cô ta chê xấu, người đẹp trai thì lại kiếm ít tiền, người kiếm nhiều tiền thì không lo cho gia đình. Người quá lo cho gia đình thì vô dụng, người có tiền đồ thì không lãng mạn, người lãng mạn thì không đáng tin, người đáng tin thì lại nhu nhược. Tóm lại, đàn ông không có một thứ tốt nào. Cô ta mơ ước một ngày nào đó, sẽ có một hoàng tử cưỡi mây ngũ sắc đến cưới mình. Nhất định phải là người có xe có nhà,
cha mẹ đã mất, đẹp trai, nghe lời, là người đàn ông hoàn hảo. Và hôm nay gặp được Trương Dịch, nhìn thấy khuôn mặt đẹp trai, dáng người cao ráo, cùng bộ quần áo hàng chục vạn trên người hắn ta, cô ta cảm thấy mình đã gặp được tình yêu đích thực. Lúc này, Thành Tân Mai có chút căng thẳng, ôi, sao anh ấy lại đến muộn thế này? Mình đã 40 tuổi rồi, lớn hơn anh ấy một chút, không biết anh ấy có để ý không nhỉ? Chắc là không đâu, đây là thời đại nào rồi, tình yêu có thể vượt qua mọi ranh giới tuổi tác, phim truyền hình đều diễn như vậy mà. Vì vậy, Thành Tân Mai bị tình yêu làm cho choáng váng, lấy hết can đảm, ưỡn ngực, nở nụ cười tươi như hoa hướng về phía Trương Dịch. Cô ta cố gắng giơ tay chào, xin chào, cho hỏi anh tìm ai. Còn Trương Dịch cũng mỉm cười đi tới, sau đó đi thẳng qua người cô ta. Giai Giai, có chuyện gì vậy? Nhìn thế này thì có vẻ như em bị đuổi việc rồi nhỉ? Tất cả mọi người trong văn phòng đều có chút ngạc nhiên, không tự chủ được mà nhìn về phía Trương Giai Giai và Trương Dịch, hoàn toàn phớt lờ Thành Tân Mai. Ê, không phải chứ, anh ta là bạn trai của Trương Giai Giai sao? À, nói ra thì họ rất hợp nhau, trai tài gái sắc, quan trọng là nhìn cách ăn mặc thì đều rất giàu có. Ôi, chẳng trách Trương Giai Giai lại có nhiều tự tin như vậy. Nếu mình có một người bạn trai đẹp trai và giàu có như vậy, ai còn đi làm nữa chứ? Ở nhà làm bà nội trợ toàn thời gian sướng biết bao. Khuôn mặt Thành Tân Mai lúc xanh lúc trắng, cảm giác bị phớt lờ nhục nhã này khiến toàn thân cô ta run rẩy. Cô ta nắm chặt tay, trong lòng hận không thôi. Trương Giai Giai, lại là cô, tại sao lúc nào cũng phải đối đầu với tôi, lúc nào cũng khiến tôi mất mặt. Cô ta gào thét trong lòng. Trương Giai Giai thấy Trương Dịch đến, lại cảm nhận được ánh mắt ngưỡng mộ xung quanh, không khỏi cảm thấy mình thật hạnh phúc. Nếu không có một người anh trai tốt như vậy, bây giờ cô ta hẳn là giống như Chu Hiểu nhút nhát bên cạnh, đứng như một tên lính hầu. Nhưng vì anh trai cô ta là Trương Dịch nên cô ta mới có thể đứng ở trung tâm sân khấu, tỏa sáng rực rỡ, không cần phải sợ hãi. Trong phút chốc, cô ta cảm động đến mức nước mắt lưng tròng. Không có gì đâu, chỉ là một chút rắc rối nhỏ thôi. Cô ta nhẹ giọng nói. Trương Dịch thấy vậy, hít một hơi thật sâu, trong mắt lóe lên tia lạnh lẽo. Dám khiến em gái hắn rơi nước mắt, muốn chết. Thành Tân Mai lúc này quay người lại, vẻ mặt kiêu ngạo, để che giấu sự xấu hổ của mình. Xin chào, cho hỏi anh là phòng ban nào, đến bộ phận tài chính có việc gì? Bây giờ là giờ làm việc, nếu là việc riêng thì xin hãy đợi hết giờ làm việc rồi nói. Cô ta lạnh lùng dùng cằm nói chuyện với Trương Dịch. Trương Giai Giai nhìn Thành Tân Mai với vẻ mặt kỳ lạ, ngược lại mỉm cười không nói gì. Có Trương Dịch ở bên cạnh, cô ta có thể làm một cô em gái ngoan ngoãn rồi, thật hạnh phúc biết bao. Trương Dịch liếc nhìn Thành Tân Mai, mặt đầy vẻ chế giễu. Ồ, tôi là người văn phòng tổng giám đốc, cô hẳn là Thành Tân Mai nhỉ? Lời này vừa nói ra, cả văn phòng đều vang lên tiếng bàn tán. Trời ơi, người văn phòng tổng giám đốc. Chẳng lẽ văn phòng tổng giám đốc có người mới đến, hoặc là cấp dưới của tổng giám đốc? Văn phòng tổng giám đốc là cơ quan quyền lực cao nhất của tập đoàn, do tổng giám đốc của tập đoàn Thịnh Thế và một số thân tín thành lập. Mặc dù số lượng không nhiều nhưng lại đại diện cho quyền lực đỉnh cao nhất của tập đoàn Thịnh Thế. Lấy Tô Minh Ngọc làm ví dụ, cô ta là thư ký tổng giám đốc kiêm giám đốc hành chính. Nghe thì có vẻ cấp bậc không cao nhưng vì có thể thay mặt tổng giám đốc xử lý công việc nên có thể nói là chỉ đứng sau tổng giám đốc, đứng trên vạn người trong toàn tập đoàn. Ngay cả trợ lý nhỏ bên cạnh cô ta là Điền Huệ, các lãnh đạo phòng ban khác gặp cũng phải tươi cười chào đón. Quan nhỏ dưới trướng quan lớn, chính là đạo lý này. Vì vậy, khi nghe Trương Dịch nói mình là người văn phòng tổng giám đốc, ngay cả Thành Tân Mai cũng lộ ra vẻ ngạc nhiên trong mắt. Anh, thì ra là lãnh đạo cấp trên, chào anh, chưa xin phép hỏi tên tuổi của anh. Tôi quen biết hết các lãnh đạo văn phòng tổng giám đốc mà, sao chưa từng gặp anh nhỉ? Trên mặt Thành Tân Mai lại nở nụ cười nồng nhiệt, dường như đã là bạn cũ nhiều năm với Trương Dịch. Trương Dịch nhếch mép, rất tùy tiện nói, thực ra hôm nay cũng là ngày đầu tiên tôi chính thức đến làm việc nên cô chưa gặp tôi là bình thường. Nghe xong lời này, vẻ mặt của Thành Tân Mai lập tức thay đổi. Ồ thì ra là người mới đến à? Trương Dịch trông cũng chỉ khoảng 25, 26 tuổi, lại còn là người mới. Nghĩ cũng chỉ là tuyển dụng đến để in ấn tài liệu hoặc lái xe cho Trương Dịch. Vậy thì trong mắt Thành Tân Mai là một quản lý tài chính kỳ cựu, không có nhiều ảnh hưởng. Nghe Trương Dịch nói mình là người mới đến, sự cẩn thận trong mắt Thành Tân Mai lập tức biến thành sự kiêu ngạo. Dù là nhân viên cũ hay mới đến thì cũng phải tuân thủ quy định của tập đoàn. Về điểm này, lãnh đạo của anh không dạy anh sao? Trương Dịch nghe xong thì ngẩn người. Lãnh đạo của tôi, thực sự là không có. Trương Giai Giai cũng không nhịn được cười, anh ta đúng là không có lãnh đạo mà. Thành Tân Mai không hiểu ý của Trương Dịch, hiểu thành là lãnh đạo của anh ta không dạy anh ta quy định của tập đoàn. Được rồi, lãnh đạo của anh không dạy anh,
Hôm nay tôi sẽ thay anh ta dạy anh. Bộ phận tài chính là trọng địa của tập đoàn, người ngoài không được phép ra vào tùy tiện, trừ khi có việc công. Anh và Trương Giai Giai có quan hệ như thế nào cũng không nên xuất hiện ở nơi này vào lúc này, nghe rõ chưa? Hứa Khiêm ở bên cạnh cũng phụ họa, đúng vậy, nhân viên mới bây giờ đúng là không hiểu chút quy củ nào. Thành Tân Mai cảm thấy mình đã ra oai, giọng điệu đột nhiên dịu xuống. Nhưng thấy anh cũng hiểu chuyện, biết Trương Giai Giai làm sai, hôm nay tôi sẽ không nói chuyện này với lãnh đạo của anh. Anh chàng đẹp trai này trông cũng được, biết đâu sau này còn có thể thân thiết hơn. Nói xong, Thành Tân Mai trừng mắt nhìn Trương Giai Giai, quát, Trương Giai Giai, còn không mau dọn đồ đi. Cô đợi một chút. Trương Dịch ngẩng đầu nói với cô ta một cách nhàn nhạt. Dọn thì chắc chắn phải dọn nhưng cô không dọn chỗ này ra thì cô ấy dọn thế nào? Thành Tân Mai. Cô ta ngạc nhiên nhìn Trương Dịch, nhất thời không hiểu anh ta có ý gì. Vì vậy, cô ta nhíu mày nói, anh có ý gì? Dọn chỗ nào? Trương Dịch cười nói, chính là văn phòng của cô đấy. Tất nhiên là Giai Giai phải đổi chỗ rồi, cô ấy phải có văn phòng riêng của mình, cho nên, mời cô dọn chỗ đi. Tất cả mọi người kinh ngạc nhìn Trương Dịch, cảm thấy người này tuy rằng nhìn có vẻ anh tuấn tiêu sái nhưng đầu óc có phải hơi có vấn đề không? Rõ ràng Thành Tân Mai muốn đuổi việc Trương Giai Giai, sao anh ta còn viển vông nói muốn để Trương Giai Giai ngồi vào văn phòng của Thành Tân Mai? Bộ phận tài chính của bọn họ chỉ có nhân viên cấp quản lý trở lên mới có tư cách có văn phòng riêng. Hứa Khiêm hừ lạnh một tiếng, thay Thành Tân Mai nói, anh chắc chắn là bị làm sao rồi. Bạn gái anh sắp bị đuổi việc rồi đấy, đồ đạc của cô ta chỉ có thể bị ném ra đường thôi. Nếu còn muốn làm việc thì ra đường mà làm. Hứa Khiêm nói với vẻ mỉa mai. Cô ta nhìn Trương Giai Giai và Trương Dịch, vẻ mặt hả hê. Trong lòng thầm nghĩ, để cho mày bán đứng tao. Lúc này nhìn thấy Thành Tân Mai mặc trên người bộ vest hiệu Benetton mà cô ta yêu thích, cô ta cảm thấy tim mình như đang nhỏ máu. Đuổi việc, có ý gì? Tại sao lại đuổi việc cô ấy? Ai đồng ý vậy? Trương Dịch hỏi với vẻ mặt tươi cười. Thành Tân Mai ngạo mạn hất cằm lên, lớn tiếng nói, tôi đồng ý đuổi việc cô ta. Bởi vì tôi là lãnh đạo trực tiếp của cô ta, trong thời gian thử việc 1 năm, tôi nói cô ta không được thì cô ta phải đi. Nói đến đây, cô ta dường như cảm thấy có gì đó không ổn, bèn lại nói, tất nhiên rồi, tôi cũng đã tiến hành đánh giá nghiêm túc, phát hiện năng lực và ý thức tập thể của cô ta đều không đạt yêu cầu, cho nên mới hợp lý loại cô ta ra khỏi tập thể. Lời này vừa nói ra, bầu không khí trong văn phòng lập tức trở nên kỳ lạ. Mọi người nhìn Thành Tân Mai với ánh mắt kỳ lạ, bởi vì trong thời gian này, năng lực làm việc và thái độ của Trương Giai Giai đều được mọi người nhìn thấy. Thành Tân Mai trả thù riêng mà còn có thể lý trực khí tráng như vậy, quả thực khiến người ta bội phục. Trương Dịch nghe xong, trên mặt vẫn treo nụ cười nhàn nhạt, có chút chế giễu và khinh thường. Thành Tân Mai nói xong, anh ta phụt một tiếng bật cười, còn lắc đầu đầy thú vị. Ha ha ha, chỉ tiếc là lời cô nói không tính. Anh ta chỉ tay vào Thành Tân Mai. Bị một nhân viên mới vào tập đoàn không lâu coi thường như vậy, Thành Tân Mai tức đến mức muốn nổ tung. Cô ta tăng âm lượng giọng nói của mình lên và hét lên, đủ rồi. Đây là chuyện của bộ phận tài chính chúng tôi, không cho phép người ngoài như anh xen vào, mau cút ra ngoài. Nếu không tôi sẽ báo cho lãnh đạo của anh. Báo cho lãnh đạo của tôi. Trương Dịch chỉ vào mũi mình, có chút buồn cười. Xin lỗi, tôi không có lãnh đạo. Câu nói này hoàn toàn là sự thật nhưng nghe vào tai người khác lại thành ra anh ta đang nói dối. Hứa Khiêm chế giễu nói, ồ, giới trẻ bây giờ đúng là biết nói. Còn chưa có lãnh đạo, anh tưởng anh là ai? Là tổng giám đốc của tập đoàn Thịnh Thế chúng tôi sao? Thành Tân Mai hừ lạnh một tiếng, khoanh tay nói, cho dù anh là tổng giám đốc thì hôm nay tôi cũng phải đuổi Trương Giai Giai đi. Trương Dịch nghe xong thì cười, lần này anh ta thực sự bị chọc cười, vì vậy cười rất to, thậm chí còn hơi đau bụng. Cái đó, khụ khụ, thực ra thì, các cô hiểu lầm rồi. Tôi không phải bạn trai của Trương Giai Giai, mà là anh trai của cô ấy. Tôi cũng họ Trương. Cho nên các cô có thể phát huy trí tưởng tượng, đoán xem tôi và vị tổng giám đốc của các cô có quan hệ gì. Anh ta thú vị ngồi xuống một chiếc ghế, hai tay giao xoa đặt trên đầu gối, bình tĩnh nhìn hai người phụ nữ thú vị trước mặt. Anh ta cũng họ Trương. Lần này Hứa Khiêm hơi nghi ngờ, trong lòng bắt đầu lẩm bẩm. Hơn nữa nhìn có vẻ còn rất giàu có. Thành Tân Mai nhìn lại Trương Dịch một lượt, rồi lại nhìn Trương Giai Giai. Không lẽ thực sự là tổng giám đốc? Hai người thì thầm bàn tán. Không thể nào, tổng giám đốc là trùm kinh doanh. Là kỳ tài có thể sáng lập ra kỳ tích của tập đoàn Thịnh Thế, sao có thể trẻ như vậy? Hai người đạt được sự đồng thuận, những giám đốc cấp cao của công ty mà họ thường gặp, có mấy người trẻ tuổi dưới 40. Càng đừng nói đến những tổng giám đốc, toàn là những ông già. Trương Dịch nhìn hai người thì thầm với nhau, cũng thấy rất thú vị. Tôi có thể cho các cô một gợi ý. Đúng rồi,
phụ nữ các cô đều thích xem phim thần tượng Hàn Quốc đúng không? Thường thì, những công ty lớn như vậy, ông chủ không phải đều sẽ lén lút cho người nhà của mình đi thực tập sao? Trương Dịch cười nói. Nghe Trương Dịch nói vậy, nhiều phụ nữ đều nhớ lại bộ phim truyền hình mà mình đã xem trước đó. Liên tưởng đến hai anh em có giá trị tài sản không nhỏ, dung mạo xuất chúng, lập tức nghĩ đến điều gì đó. Thành Tân Mai và Hứa Khiêm nhìn nhau, run rẩy chỉ vào Trương Dịch, sau đó nói, chẳng lẽ hai người các người là con trai và con gái của tổng giám đốc Trương Dịch? Tất cả mọi người đều nhìn chằm chằm vào họ, trong lòng vô cùng căng thẳng. Trương Dịch ngẩng đầu, nhìn Trương Giai Giai bên cạnh, hai người nhìn nhau cười. Tất nhiên, không phải rồi. Hai người đồng thanh trả lời. Thành Tân Mai tức đến mức sắp chết rồi, các người đến đây là để phá rối. Tôi sẽ báo cho lãnh đạo của anh nói cho tôi biết anh tên gì, lãnh đạo là ai. Cô ta tức đến mức dậm chân, hét lên khản cả giọng. Trương Dịch xoa xoa ngón tay, bình tĩnh trả lời, tôi tên là Trương Dịch, là tổng giám đốc của tập đoàn Thịnh Thế mới vào làm gần đây, lãnh đạo thì xin lỗi, tạm thời vẫn chưa có. Trương Dịch rất bình tĩnh nói ra thân phận của mình. Nhưng không ngờ sau khi hiện trường im lặng vài giây, trên mặt mọi người đều lộ ra vẻ kỳ quái. Hắn nói hắn giả mạo ai không giả mạo, lại đi giả mạo tổng giám đốc tập đoàn của họ. Đùa gì vậy, một thanh niên hơn 20 tuổi, nói là con trai tổng giám đốc thì có lẽ có người tin. Nhưng nếu nói hắn chính là Trương Dịch, e rằng không ai có thể chấp nhận câu trả lời này. Thành Tân Mai và Hứa Khiết càng cười đến nỗi ngả nghiêng, cười đến mức ôm bụng dậm chân tại chỗ. Ha ha ha, anh thế mà nói anh là tổng giám đốc Trương Dịch. Trời ơi, đứa trẻ này thật là buồn cười quá. Ôi trời ơi, nói dối mà mặt không đỏ không tía. Ôi trời ơi, tôi không chịu nổi nữa rồi. Anh ta thật là buồn cười, tôi cười đến đau cả bụng. Ngay cả Trương Quyên và Vu Hội Đào có quan hệ khá tốt với Trương Giai Giai cũng cảm thấy hơi ngượng ngùng. Vu Hội Đào thì thầm với Trương Quyên, chị Quyên, anh trai của Giai Giai không phải là ngốc chứ. Giả mạo ai không giả mạo, lại đi giả mạo tổng giám đốc của chúng ta. Trương Quyên bĩu môi gật đầu, đúng vậy, nếu anh ta thực sự là tổng giám đốc của chúng ta thì sao Trương Giai Giai lại phải làm một nhân viên nhỏ trong văn phòng chứ? Chẳng phải đã sớm được điều đi làm lãnh đạo rồi sao? Trương Giai Giai vuốt tóc mình, chỉ thấy tiếng cười chế giễu của Thành Tân Mai và Hứa Khiết có chút khó hiểu. Anh trai tôi thực sự là Trương Dịch, tại sao các người không tin chứ? Hứa Khiết tỏ vẻ ghét bỏ, phẩy tay, được rồi, hai người các người một sướng một họa, đều coi chúng tôi là đồ ngốc sao? Nhanh thu dọn đồ đạc rồi đi, còn tổng giám đốc nữa. Sao anh không nói anh trai anh là tổng thống luôn đi? Thành Tân Mai cười ôm bụng, đưa tay chỉ vào cửa lớn, nhanh cút ra ngoài cho tôi, nếu không tôi sẽ bảo vệ đuổi người. Trong mắt cô ta lóe lên một tia lạnh lùng chế giễu, còn anh nữa, anh trai của Trương Giai Giai. Chẳng lẽ anh không biết tổng giám đốc của chúng tôi chiều nay sẽ đến tập đoàn sao? Nếu để lãnh đạo của anh biết chuyện anh giả mạo tổng giám đốc, e rằng ngay cả công việc của anh cũng không giữ được. Trương Dịch ngồi trên ghế nhìn phản ứng của mọi người, có chút buồn cười. Dù sao thì mình cũng là tổng giám đốc của tập đoàn, kết quả là cả một phòng tài chính, ngoài em gái ra thì không có ai biết mình, nói ra thì hơi buồn cười. Nhưng cũng không có gì lạ, ai bảo hắn ngày thường vẫn luôn khiêm tốn, ngoài Tô Minh Ngọc, Chu Peter và một số ít giám đốc cấp cao khác thì cả tập đoàn từ trên xuống dưới đều chưa từng gặp hắn. Lúc này, do động tĩnh trong văn phòng hơi lớn, tiếng cười truyền sang cả phòng lãnh đạo bên cạnh. Vì vậy, một số giám đốc của phòng tài chính và tổng giám đốc Lưu Huệ Văn đều đi tới, muốn xem trong văn phòng đã xảy ra chuyện gì. Lưu Huệ Văn đi giày cao gót cộp. Đi vào, khoanh tay hỏi, có chuyện gì vậy, sao hôm nay ở đây lại vui vẻ thế? Vừa nói, ánh mắt cô ta đã dừng lại ở tiêu điểm mà mọi người chú ý, chính là Thành Tân Mai và Trương Dịch cùng một số người khác. Nhìn thấy Trương Dịch trong nháy mắt, bà lão nửa già này cũng có một tia kinh ngạc lóe lên trong mắt. Chàng trai trẻ đẹp trai quá. Vị này là đồng nghiệp ở phòng ban nào của chúng ta vậy? Bà ta hỏi với vẻ mặt ôn hòa. Thành Tân Mai chỉ coi Trương Dịch là một trò đùa, đi tới cười tươi nói với Lưu Huệ Văn, tổng giám đốc Lưu, ôi chao cô không biết đâu, đứa trẻ này buồn cười lắm. Nó là anh trai của Trương Giai Giai, chỉ vì mình họ Trương, vừa rồi còn giả mạo tổng giám đốc Trương Dịch của tập đoàn với chúng tôi nữa. Ha ha ha, chúng tôi suýt cười chết. Lưu Huệ Văn nghe xong lời của Thành Tân Mai, trái tim đập thịch một tiếng. Người khác không biết nhưng với tư cách là tổng giám đốc phòng tài chính, cũng là một giám đốc cấp cao rất quan trọng của tập đoàn, bà ta biết nhiều hơn người bình thường. Về Trương Dịch, cả tập đoàn không có mấy giám đốc cấp cao từng gặp hắn. Lúc trước cũng chỉ có người ở văn phòng tổng giám đốc và Dương Kỳ, Chu Peter của Tao Bao là có tiếp xúc trực tiếp với hắn. Lần trước Chu Peter đến tìm Lưu Huệ Văn yêu cầu phê duyệt một khoản tiền, bà ta đã tiện miệng trò chuyện với Chu Peter một lúc. Khi nhắc đến tổng giám đốc Trương Dịch, trên khuôn mặt tự cao của Chu Peter lại lộ ra vẻ vô cùng sùng bái.
Tổng giám đốc Trương là một thiên tài tuyệt thế. Anh ấy còn trẻ như vậy, đã có năng lực kinh doanh kinh người, ngay cả tôi cũng phải kinh ngạc. À đúng rồi, tôi nói cho cô một tin rất kinh ngạc nhé. Tổng giám đốc Trương mới hơn 20 tuổi, hơn nữa còn rất đẹp trai. Vì vậy, khi Lưu Huệ Văn nghe xong lời của Thành Tân Mai, lại nhìn về phía Trương Dịch, đầu tiên là quan sát hai mắt, sau đó toàn bộ mồ hôi lạnh sau lưng đều chảy xuống. Một thanh niên hơn 20 tuổi, tuấn tú phi phàm, mặc một bộ đồ thường phục thủ công giá trị không rẻ. Ngồi trên ghế, khí thế bình tĩnh nhìn tất cả mọi người xung quanh, khí chất lãnh đạo dường như bẩm sinh đó, ngay cả một người già trong nghề như bà ta cũng cảm thấy thấp kém hơn ông hắn. Nhìn thế nào thì hắn cũng hoàn toàn phù hợp với vị tổng giám đốc Trương Dịch mà giám đốc Chu Peter đã mô tả. Nếu hắn thực sự là tổng giám đốc Trương Dịch, vậy thì vừa rồi ở trong văn phòng phòng tài chính, Thành Tân Mai và những nhân viên khác lại cười nhạo hắn một cách châng cháo như vậy, chẳng phải là khiến vị tổng giám đốc này nổi giận sao? Những việc cấp dưới làm, khó tránh khỏi sẽ không liên lụy đến mình. Hôm nay biết Trương Dịch sẽ đến tập đoàn, mỗi một giám đốc cấp cao đều chuẩn bị rất kỹ lưỡng, để hình ảnh của mình đạt đến mức tốt nhất, cũng để nhân viên cấp dưới lấy tinh thần tốt nhất để chào đón ông ta. Nếu hôm nay vì Thành Tân Mai mà mấy người này khiến cho ấn tượng của vị tổng giám đốc Trương Dịch đối với mình bị giảm sút, Lưu Huệ Văn sẽ buồn đến mức muốn chửi thề. Thành Tân Mai vẫn cười không ngừng ở đó, ôi chao, anh ta thật sự quá buồn cười. Tổng giám đốc Lưu, hay là tôi để anh ta qua đó kể cho cô mấy câu chuyện cười, để cô vui vẻ một chút. Ha ha ha, cũng không nhìn xem hôm nay là ngày gì, rõ ràng biết chiều nay tổng giám đốc của chúng ta sẽ đến thị sát, thế mà anh ta lại giả mạo vào lúc này, đây không phải là tự tìm đường chết sao? Lưu Huệ Văn trừng mắt nhìn bà ta một cái, đừng nói nữa. Ở trong văn phòng mà la hét ầm ĩ, ra thể thống gì? Lưu Huệ Văn vừa quát, lập tức dọa Thành Tân Mai đứng sững tại chỗ, những nhân viên khác cũng không biết đã xảy ra chuyện gì, lập tức không dám thở mạnh. Lưu Huệ Văn lặng lẽ nuốt một ngụm nước bọt, từng bước đi đến trước mặt Trương Dịch, sau đó cẩn thận hỏi, xin hỏi, anh thực sự là tổng giám đốc Trương Dịch sao? Thành Tân Mai trợn tròn mắt, ở phía sau hét lớn, tổng giám đốc Lưu, cô nói gì vậy? Anh ta chỉ là một thằng nhóc con còn chưa ráo mùi sữa, làm sao có thể là tổng giám đốc của chúng ta? Lưu Huệ Văn nghiến răng cũng không để ý đến bà ta, ánh mắt căng thẳng nhìn chằm chằm vào mắt Trương Dịch. Trương Dịch cười ha ha nhìn Lưu Huệ Văn căng thẳng, dường như có chút buồn chán thở dài. Cô xem, đến tập đoàn của mình dạo chơi còn phải tự chứng minh thân phận. Tôi làm tổng giám đốc này, thật sự là chẳng có ý nghĩa gì. Hắn thò tay vào túi, lấy ra một chiếc ví kim cương của Hermes, dùng hai ngón tay đưa tấm danh thiếp bằng vàng của mình qua. Xem đi. Ánh sáng vàng chói lọi, đèn trong văn phòng rất sáng, vì thế tấm danh thiếp được làm bằng vàng 24K này giống như một mặt trời nhỏ, phản chiếu ra những tia sáng chói mắt. Đây chính là ánh sáng của tiền. Tất cả mọi người đều tranh nhau nhìn về phía đó. Một cô gái đột nhiên hét lên, ôi trời ơi, đây không phải là chiếc ví kim cương Hermes trong truyền thuyết trị giá hơn 10 triệu sao? Dù năng lực mua của những nhân viên văn phòng thành thị có thể không đủ nhưng tầm nhìn của họ thực sự rất rộng. Họ đã quen nhìn thấy đủ loại hàng xa xỉ hàng đầu thế giới, họ rất am hiểu những thứ đắt tiền như thế này. Chỉ tiếc là họ chỉ được nhìn thôi, chứ cả đời cũng không mua nổi. Thành Tân Mai nghe thấy lời này, trong lòng có chút băn khoăn. Nhưng cô ta không chịu thua, hừ lạnh một tiếng nói, làm sao có người thực sự bỏ tiền ra mua một chiếc túi đắt như vậy được, chắc chắn là đồ giả rồi. Lúc này, Lưu Huệ Văn nhìn vào tấm danh thiếp mà Trương Dịch đưa cho, đầu óc cô ta như muốn nổ tung. Tấm danh thiếp bằng vàng nguyên chất, in rõ dòng chữ chủ tịch tập đoàn Thịnh Thế, Trương Dịch. Đều là những người làm tài chính lâu năm, nhìn thoáng qua là biết ngay có phải vàng nguyên chất hay không. Mà có thể dùng vàng 24K để làm danh thiếp tặng người, ngoài Trương Dịch ra thì căn bản không có mấy người có thể hào phóng như vậy. Nếu là những nhân vật lớn khác cùng cấp bậc này, cũng không cần phải mạo danh Trương Dịch để lừa đảo. Vì vậy, cô ta lập tức phán đoán ra, người trước mắt này chính là chủ tịch tập đoàn Thịnh Thế của bọn họ, ngài Trương Dịch. Nghĩ đến chuyện xấu hổ vừa xảy ra ở phòng tài chính, Thành Tân Mai và Hứa Khiết hai người đã cười nhạo Trương Dịch một cách vô lễ, hình ảnh đó vẫn còn rõ mồn một. Lưu Huệ Văn cảm thấy cả lưng mình đều ướt đẫm, trán lạnh toát. Trương Dịch thấy cô ta ngây ngốc nhìn chằm chằm vào tấm danh thiếp trong tay mình, cười nói, sao vậy, chẳng lẽ thứ này còn không được sao? Hay là tôi đưa chứng minh thư cho cô xem nhé? Nghe Trương Dịch lại lên tiếng, Lưu Huệ Văn mới đột nhiên hoàn hồn. Cô ta vội vàng lắc đầu, không, tôi không có ý đó. Xin lỗi, hôm nay lại để ngài gặp phải chuyện như vậy ở văn phòng, với tư cách là lãnh đạo phòng tài chính, đây là thiếu sót nghiêm trọng của tôi. Cô ta trực tiếp cúi người chào Trương Dịch 90 độ, đầu đầy mồ hôi, căng thẳng đến chết khiếp. Chính cái cúi chào này, trong nháy mắt khiến cho mọi lời nói trong phòng tài chính đều biến mất, thay vào đó là một tràng tiếng hít vào lạnh lẽo. Lưu Huệ Văn,
là cao tầng cấp lão làng của tập đoàn Thịnh Thế, là người đứng đầu phòng tài chính, nắm trong tay quyền lực tài chính. Cho dù là gặp Tô Minh Ngọc, cô ta cũng sẽ không có thái độ cung kính như vậy. Vậy thì lúc này, thân phận của chàng trai trẻ tuấn tú trước mặt đã quá rõ ràng. Vài nhân viên căng thẳng đụng phải ghế rồi ngã xuống đất. Những người khác không có thời gian để ý đến trò hề của họ, ánh mắt đều chăm chú nhìn chằm chằm vào chàng trai trẻ đang ngồi trên ghế, cười tủm tỉm đối mặt với Lưu Huệ Văn đang cúi chào. Anh ấy thực sự là chủ tịch của chúng ta sao? Không thể nào. Chủ tịch của chúng ta lại trẻ và đẹp trai như vậy sao? Vài nhân viên nữ nhìn Trương Dịch với vẻ mặt ngây ngốc, lẩm bẩm tự nói, ôi trời, hóa ra những gì diễn trong phim thần tượng Hàn Quốc đều là thật. Thực sự có chủ tịch hoàn hảo như vậy sao? Ban đầu mọi người chỉ đơn thuần là thèm khát thân thể của Trương Dịch, nhưng bây giờ thái độ đối với anh đã chuyển từ thèm khát sang tôn trọng và ngưỡng mộ. Địa vị của anh trong lòng những người phụ nữ phòng tài chính cũng từ một anh chàng đẹp trai chuyển thành nam thần. Có gì khác biệt? Anh chàng đẹp trai là có thể có thể ra tay trêu chọc chiếm tiện nghi, còn nam thần thì ở trên cao. Họ không có dũng khí và tư cách để chạm vào, chỉ có thể nhìn từ xa, ngưỡng mộ một sự tồn tại cao cả. Còn Thành Tân Mai và Hứa Khiết vốn đang cười nhạo, khi nhìn thấy Lưu Huệ Văn cúi chào 90 độ, để lại cho họ một cái mông béo, nụ cười trên mặt lập tức cứng đờ. Họ thừa nhận rằng, thời điểm có thể nhìn thấy mông của Lưu Huệ Văn không nhiều, bởi vì rất ít người có thể khiến người đứng đầu phòng tài chính này cúi chào 90 độ. Nhưng lúc này họ lại không muốn cười chút nào, chỉ cảm thấy trong đầu như có thứ gì đó nổ tung, một tiếng ầm, khiến đầu óc họ trống rỗng. Chàng trai trẻ tuấn tú lịch lãm trước mặt, trông giống như một chàng trai Hàn Quốc, vậy mà lại thực sự là chủ tịch cao cao tại thượng của tập đoàn bọn họ, Trương Dịch. Trên mặt Trương Dịch không có gì thay đổi, chỉ mang theo nụ cười nhàn nhạt. Hắn ta đưa tay ra, đỡ Lưu Huệ Văn đang căng thẳng đến mức không chịu nổi dậy. Tổng giám đốc Lưu Huệ Văn phải không? Không cần căng thẳng như vậy, lần đầu gặp mặt, sau này tôi còn có rất nhiều vấn đề tài chính của tập đoàn cần nhờ cô chỉ giáo. Trương Dịch khách sáo nói. Chuyện này không liên quan gì đến Lưu Huệ Văn, với tư cách là tổng giám đốc, cô ta cũng không thể đi bắt nạt một nhân viên cấp dưới như Trương Giai Giai. Vì vậy, Trương Dịch sẽ không nổi giận với cô ta. Dù sao thì cô ta cũng là nhân viên của Trương Dịch. Việc quan tâm đến cấp dưới, ông chủ Trương Dịch rất tận tâm tận lực. Dù sao thì cô ta cũng có thể giúp hắn ta kiếm tiền. Lưu Huệ Văn thở phào nhẹ nhõm nhưng trong lòng vẫn chưa hoàn toàn thả lỏng. Cô ta biết, tuyệt đối không thể vì Trương Dịch còn trẻ mà coi thường hắn ta. Người có thể thành lập nên Xê Tụ Bảo Bồn, một mình khuất phục được Lam Áo, cướp đi một lượng lớn thị trường của Amazon, có thể là một kẻ ngốc sao? Bây giờ khách sáo với cô ta thì không sai, nhưng không biết sau này sẽ thế nào. Đều là những kẻ già đời trong chốn công sở, từng người đều là hồ ly đội lốt người. Trước mặt cô ta nói cười vui vẻ, biết đâu ngày mai lại vì cô ta bước chân trái vào cửa trước mà đuổi việc cô ta. Cô ta rất chân thành nói với Trương Dịch, Tổng Giám đốc Trương, thật sự vô cùng xin lỗi. Là tôi không quản lý tốt cấp dưới của mình, xin ngài nhất định phải trách phạt tôi. Trách phạt đều là chuyện nhỏ, nhiều nhất cũng chỉ là trừ một ít tiền lương, cô ta ngược lại thấy an tâm. Nếu không phạt cô ta, cả ngày Lưu Huệ Văn sẽ thấy trong lòng có gai. Nói xong, cô ta quay người lại, nhìn Thành Tân Mai và Hứa Khiết với vẻ mặt lạnh lùng đáng sợ. Thành Tân Mai, Hứa Khiết, các người mau qua đây xin lỗi Tổng Giám đốc Trương. Lúc này Thành Tân Mai và Hứa Khiết sợ đến mức mặt cắt không còn giọt máu, mặc dù ở phòng tài chính bọn họ có chút địa vị nhưng trước mặt Trương Dịch thì chẳng là cái thá gì. Trương Dịch chỉ cần một câu là có thể đuổi việc bọn họ. Nếu bị tập đoàn Thịnh Thế đuổi việc thì tương lai sự nghiệp của bọn họ sẽ sụp đổ hơn một nửa. Muốn tìm việc ở một tập đoàn lớn gần như là không thể. Đặc biệt là Thành Tân Mai, trong lòng cô ta sợ hãi nhất. Hứa Khiết dù sao cũng còn có chồng nuôi nhưng Thành Tân Mai thì chưa kết hôn, chỉ là một kẻ cô đơn lẻ bóng. Việc cô ta tự hào nhất chính là thân phận là chủ nhiệm phòng tài chính của tập đoàn Thịnh Thế. Đây là vinh quang ít ỏi chống đỡ cho cô ta sống kiêu hãnh. Nếu bị đuổi việc thì cuộc đời cô ta sẽ hoàn toàn trở nên xám xịt, trở thành trò cười cho những người xung quanh. Thành Tân Mai nghĩ đến đây thì thấy trong lòng lạnh lẽo, cô ta vội vàng chạy đến trước mặt Trương Dịch, cúi người thật sâu, suýt nữa thì chôn đầu vào trong quần. Xin lỗi Tổng Giám đốc Trương, tôi không biết thực sự là ngài đến, xin lỗi. Xin ngài đại nhân đại lượng, tha thứ cho sự vô lễ lần này của tôi. Sau này Thành Tân Mai nhất định sẽ nỗ lực làm việc vì ngài, tuyệt đối sẽ không để Tổng Giám đốc Trương và tập đoàn thất vọng. Nhìn thấy Thành Tân Mai nịnh nọt như vậy, Trương Dịch thấy rất buồn cười. Người phụ nữ này khiến hắn ta nhớ đến người quản lý cũ của mình, quản lý Cẩu. Ông ta cũng giống như vậy, không làm người mà làm chó, cũng giống như vậy, bắt nạt kẻ yếu sợ kẻ mạnh. Bắt nạt cấp dưới để thỏa mãn thú vui biến thái trong lòng mình, sau đó trước mặt cấp trên có thể không biết xấu hổ mà làm chó. Trước mặt cả văn phòng mà lộ ra bộ dạng xấu xí như vậy,
thật sự là khó coi. Hứa Khiết cũng căng thẳng chạy đến, cả người sợ đến mức khóc òa lên. Tổng giám đốc Trương, tôi thực sự không biết là ngài. Ngài trông trẻ trung đẹp trai như vậy, tôi còn tưởng là minh tinh thần tượng nào đến đây. Xin lỗi, hu hu hu. Tất cả mọi người đều nhìn Trương Dịch với vẻ mặt mong chờ. Sự đảo ngược tình thế như vậy, mặc dù bọn họ không phải là nhân vật chính nhưng xem cũng rất sảng khoái. Bởi vì Thành Tân Mai không được lòng mọi người trong văn phòng, Hứa Khiết là kẻ già đời, ngày nào cũng nói xấu sau lưng người khác, cũng rất đáng ghét. Nếu hai người bọn họ bị đuổi việc, chắc chắn mọi người sẽ không thấy luyến tiếc, thậm chí còn có thể nâng ly chúc mừng trong bữa tiệc liên hoan. Trương Dịch nhìn hai người sợ đến chết khiếp, đột nhiên cười. Ha ha ha, cũng không phải chuyện gì to tát. Nói ra thì là lỗi của tôi, nhận chức lâu như vậy rồi mà đây là lần đầu tiên đến thăm mọi người, không nhận ra tôi cũng là bình thường thôi. Đừng sợ, ai kia cũng đừng khóc nữa, tôi sẽ không vì chuyện nhỏ này mà trách mắng mọi người đâu. Dù sao thì tôi cũng không phải là ác quỷ mà. Hắn ta cười tươi như hoa, ra vẻ rất hiểu chuyện. Vu Hội Đào và Trương Quyên thì có chút ngây người. Nói cái gì vậy? Anh có biết bình thường bọn họ bắt nạt em gái anh như thế nào không? Cứ thế mà tha cho bọn họ sao? Nhưng Trương Giai Giai lại mỉm cười, ra vẻ đang xem kịch vui. Tính tình của anh trai mình, cô hiểu rõ nhất. Hồi nhỏ, có mấy đứa trẻ trong làng ném đá cô. Sau đó Trương Dịch cười tươi đi tìm mấy đứa trẻ đó, ôn tồn giảng đạo lý cho chúng. Mỗi lần giảng một câu đạo lý, hắn ta lại tát một cái thật mạnh, còn hỏi chúng, các em nói xem anh đánh các em đúng không? Thói quen của Trương Dịch là, nổi giận là hành vi của kẻ hèn. Vì vậy, hắn ta càng ôn hòa thì ngược lại càng chứng tỏ tiếp theo sẽ ra tay càng tàn nhẫn. Thành Tân Mai và Hứa Khiết nghe vậy thì trong lòng mừng thầm. Nhưng hai người đều rất hiểu chuyện, tiếp tục giả vờ. Thành Tân Mai nói, không, là cấp dưới của ngài, bất kể là cố ý hay không, chỉ cần xúc phạm đến ngài thì đó là tội lớn, xin ngài nhất định phải trừng phạt chúng tôi. Cô ta cúi đầu càng sâu, khiến người ta nghi ngờ cô ta có phải đã tập yoga không, vì đầu cô ta sắp chui vào trong quần rồi. Hứa Khiết cũng vừa xoa đôi mắt đỏ hoe, vừa nghẹn ngào nói, Tổng Giám đốc Trương xin lỗi, ngài đại nhân đại lượng, bụng dạ của tể tướng có thể chứa được thuyền, xin hãy tha thứ cho tôi lần này. Trương Dịch cười tươi gật đầu, tất nhiên, đây đều là chuyện nhỏ, yên tâm, tôi sẽ không so đo đâu. Hai người trong lòng thở phào nhẹ nhõm, đều cảm thấy ít nhất thì cũng đã vượt qua được cửa ải này. Nhưng mà, tôi làm việc luôn phân biệt rõ ràng công tư, công là công, tư là tư. Vừa nãy các cô xúc phạm tôi là chuyện riêng, tôi có thể rộng lượng tha thứ cho các cô. Trương Dịch dang rộng hai tay, ra vẻ thản nhiên độ lượng. Nhưng ngay sau đó, nụ cười của hắn ta đã biến mất. Vậy thì tiếp theo chúng ta phải thảo luận về chuyện công. Nói đi, tại sao lại đuổi việc Trương Giai Giai? Lúc này, vẻ mặt của Trương Dịch nghiêm trọng đến mức khiến người ta ngạt thở. Khí chất bẩm sinh của một bậc đế vương khiến hắn ta khi mỉm cười có thể mang lại cho tất cả mọi người xung quanh cảm giác như được tắm mình trong gió xuân. Nhưng khi hắn ta nổi giận thì sẽ khiến người ta kinh sợ, giống như những thần tử phải chịu đựng uy trời vậy. Lưu Huệ Văn nuốt nước bọt, cô ta đã biết Trương Giai Giai là em gái của Trương Dịch rồi, vậy thì còn phải hỏi tiếp phải làm sao nữa sao? Công là công, tư là tư, ngài Trương Dịch chỉ là khách sáo một chút thôi. Nếu cô ta tin thật thì đúng là đồ ngốc. Trương Dịch rõ ràng là muốn ra mặt cho Trương Giai Giai, cho nên Thành Tân Mai và Hứa Khiết, hai kẻ chủ mưu này nhất định phải bị trừng phạt nghiêm khắc. Đây là một cơ hội lập công lớn. Lưu Huệ Văn mặt lạnh như tiền, nghiêm giọng quát hỏi, cái gì? Thành Tân Mai, cô định đuổi việc Trương Giai Giai ư? Trời ơi, cô đang nghĩ gì vậy? Trương Giai Giai là nhân viên mà tôi đánh giá cao nhất, trong số những nhân viên mới vào đợt này, năng lực của cô ấy là nổi trội nhất, công việc cũng tích cực và chăm chỉ nhất. Cô ấy là đối tượng mà tôi muốn trọng điểm bồi dưỡng. Cô định đuổi việc cô ấy, có phải vì ghen tị không? Lưu Huệ Văn tức giận đổ hết mọi tội lỗi lên đầu Thành Tân Mai. Còn đặc biệt nhấn mạnh rằng cô ta rất coi trọng Trương Giai Giai, chuẩn bị trọng điểm bồi dưỡng. Tất nhiên, Trương Dịch hiểu rõ cô ta nói vậy là để cho hắn ta nghe. Trong bộ phận tài chính có hàng trăm nhân viên, Lưu Huệ Văn không có nhiều tâm trí để quan tâm đến từng người. Trong mắt cô ta, những nhân viên này chỉ là những con ốc vít mà thôi. Thành Tân Mai sợ đến mức mặt cắt không còn giọt máu, cô ta hiểu rằng Tổng Giám đốc định biến cô ta thành quân cờ bỏ đi, dùng cô ta để dập tắt cơn giận của Trương Dịch và Trương Giai Giai. Trong lòng cô ta điên cuồng gào thét, không được, tôi tuyệt đối không thể mất công việc này. Nó là tất cả của tôi, là tôn nghiêm của tôi, là địa vị của tôi. Nếu không còn công việc quản lý tài chính của tập đoàn Thịnh Thế này, tôi còn đi khoe khoang ở đâu? Đi giải thích sự ngượng ngùng khi không kết hôn của mình bằng danh nghĩa là một người phụ nữ độc lập ở đâu? Đi tìm những sinh viên tốt nghiệp từ các trường danh tiếng để chế giễu, châm chọc, rồi tùy ý đùa giỡn với họ ở đâu? Nhìn thấy sắp mất việc, Thành Tân Mai tuyệt vọng hét lên,
không phải như vậy. Đây hoàn toàn là hiểu lầm, tôi cũng rất thích Giai Giai mà. Trong mắt tôi, cô ấy giống như em gái của tôi vậy, tôi vẫn luôn rất thương cô ấy. Cô ta nhìn thấy sự chế giễu lạnh lùng như băng tuyết trong mắt Trương Dịch, trong lòng lạnh ngắt, vội vàng đặt hy vọng cuối cùng vào Trương Giai Giai. Giai Giai, em nên hiểu được tấm lòng của chị Thành chứ. Chị làm vậy đều là vì em, chỉ muốn em có thể được rèn luyện nhiều hơn thôi mà. Trương Giai Giai nhìn thấy Thành Tân Mai cố chấp nắm lấy sợi rơm cứu mạng cuối cùng, đột nhiên cảm thấy cô ta thật đáng thương, vừa đáng ghét vừa đáng thương. Cô ta vuốt lại tóc mình, nhẹ giọng nói, chị Thành, không phải chính chị đã nói với em rằng chị thấy em không có năng lực, không có tinh thần đồng đội, muốn đuổi việc em sao? Thành Tân Mai há hốc mồm, luống cuống suy nghĩ, vội vàng giải thích, cái đó. Cô ta không còn lý do gì nữa. Đầu tiên là đắc tội nặng nề với em gái ruột của Tổng Giám Đốc, sau đó lại chế giễu Tổng Giám Đốc ngay trước mặt, nhìn thế nào thì cũng chỉ có đường chết. Hiểu lầm, đều là hiểu lầm cả. Sao chị nỡ để em đi chứ? Chỉ muốn em nghỉ ngơi một chút thôi. Em xem, dạo này em vẫn luôn giúp Hứa Khiết làm việc, không phải nói là cảm thấy rất mệt mỏi sao? Thành Tân Mai trong lúc hoảng loạn, đột nhiên chọn cách bán đứng Hứa Khiết. Nếu có thể chuyển hết mọi hận thù sang Hứa Khiết, biết đâu cô ta còn có một tia hy vọng sống. Hứa Khiết vẫn luôn lặng lẽ lau nước mắt ở bên cạnh, thế mà lại thật sự nặn ra được 2 giọt, dùng sức dụi mắt đến mức mắt đỏ hoe, một bộ dạng ấm ức, oan ức. Cô ta không nói gì, chỉ mong Thành Tân Mai nhanh chóng bị đuổi việc, một là bản thân cũng không thích người phụ nữ đáng ghét này. Hai là, nếu Thành Tân Mai bị đuổi việc, nhân viên có thâm niên nhất trong tổ này của cô ta biết đâu sẽ có cơ hội trở thành quản lý. Nhưng cô ta không ngờ rằng, Thành Tân Mai trong lúc tuyệt vọng lại chọn cách kéo cô ta ra làm bia đỡ đạn. Cô ta vừa kinh hoàng vừa tức giận nhìn Thành Tân Mai, hét lên, Thành Tân Mai, sao cô có thể oan uổng tôi như vậy? Giao việc cho Giai Giai làm, không phải là cô bảo tôi làm sao? Thành Tân Mai trừng mắt nhìn Hứa Khiết, vì tiền đồ của mình, cô ta đã không còn quan tâm đến tình cảm, trước đây với Hứa Khiết nữa. Câm miệng cho tôi chỉ bảo cô rằng Giai Giai là đồng nghiệp mới, nhất định phải giúp đỡ cô ấy thật tốt, để cô ấy nhanh chóng nắm bắt được kinh nghiệm làm việc. Ai bảo cô bắt nạt cô ấy? Tổng Giám Đốc Trương, Tổng Giám Đốc Lưu, thủ phạm chính là cô ta. Chính là cô ta vẫn luôn xúi giục tôi bên tai, bảo tôi đuổi việc Giai Giai. Thành Tân Mai túm lấy cổ áo Hứa Khiết nói với Trương Dịch và Lưu Huệ Văn. Hứa Khiết tức giận đến cực điểm, giơ tay túm lấy mái tóc dài khô quắt của Thành Tân Mai, hét lên, cô nói bậy. Rõ ràng không liên quan đến tôi, đều là cô làm. Đồ đàn bà đê tiện này, mọi người đều ghét cô, sau lưng đều ghê tởm cô. Lãnh đạo mau đuổi việc cô ta đi, nhất định sẽ khiến mọi người hả hê. Thành Tân Mai giơ tay túm lấy tóc Hứa Khiết, dùng sức giật mạnh, chửi mắng, cô mới là người khiến người ta ghê tởm nhất. Mau thành thật thừa nhận đi, đều là cô hại Giai Giai. Đừng để tôi vì cô mà phải chịu trách nhiệm. Hai người phụ nữ, vì không muốn mất đi công việc hào nhoáng ở tập đoàn thịnh thế này, giống như đàn bà chanh chua túm tóc nhau đánh nhau. Lưu Huệ Văn mặt mày tái mét, trước mặt Trương Dịch mà làm ra chuyện này, khiến cả phòng tài chính mất hết mặt mũi. Tất cả đều cho tôi. Cô ta vừa định hét lớn thì tay Trương Dịch đã giơ lên, ngăn cô ta lại. Ồ, cảnh tượng này không phải thường thấy đâu, chúng ta tiếp tục xem đi. Trương Dịch nói với vẻ thích thú. Lưu Huệ Văn. Được rồi, anh là sếp, anh nói gì cũng đúng. Cô ta mặt mày ngượng ngùng, chỉ có thể cố đè nén cơn giận đứng sau lưng Trương Dịch. Cả phòng tài chính, những nhân viên khác đều ngây người, không ngờ rằng phòng tài chính nghiêm túc và cao cấp này lại có thể có màn xé sát không đẹp mắt như vậy. Thành Tân Mai và Hứa Khiết, hai người đều là dân văn phòng thành thị, ngày thường mặc vest chỉnh tề. Nhưng lúc này, họ túm lấy tóc và quần áo của nhau, dùng mọi cách để xé nát đối phương. Vừa đánh vừa chửi, cuối cùng thậm chí còn quên mất lý do tại sao mình đánh nhau, chỉ muốn trút hết nỗi oán hận của mình lên người đối phương. Túm tóc, véo đùi, thậm chí còn dùng đến một số chiêu thức mà chỉ có côn đồ đánh nhau mới dùng. Cảnh tượng quá mức kích thích, nếu là hai cô gái xinh đẹp làm chuyện này, Trương Dịch chắc chắn sẽ cười tươi như hoa mà thưởng thức. Nhưng Hứa Khiết và Thành Tân Mai đều đã hơi lớn tuổi, nhan sắc cũng chẳng có mấy phần. Vì vậy, thỉnh thoảng họ có thật sự xé sát, hoặc là véo ngực, hắn ta cũng chỉ nhướng nhướng mày, nhàn nhã cười cười mà thôi. Lưu Huệ Văn dần dần có chút không nhìn nổi nữa, không thể cứ để Tổng Giám Đốc mãi xem cảnh xé sát này chứ. Cô ta cúi người xuống, nhỏ giọng hỏi, Tổng Giám Đốc Trương, anh xem hai người này nên xử lý thế nào? Trương Dịch từ trong cảnh kịch hấp dẫn trở về thực tại, ngược lại còn cười đầy ngạc nhiên nhìn Lưu Huệ Văn. Ồ, không phải phòng tài chính do cô quản lý sao? Nên xử lý thế nào thì phải hỏi cô chứ. Người thông minh không bao giờ cần nói quá rõ ràng. Thái độ của Trương Dịch này rõ ràng là muốn đuổi hai người phụ nữ này đi. Lưu Huệ Văn hiểu ý, nghiêm túc nói,
Anh cứ yên tâm, tôi sẽ lập tức thông báo cho phòng nhân sự, phát thông báo sa thải cho họ. Phòng tài chính của tập đoàn Thịnh Thế tuyệt đối không thể để loại người này tiếp tục ở lại. Cô ta liếc nhìn Trương Giai Giai, sau đó nói, ngoài ra còn có một chuyện, tôi muốn xin một sự đặc cách, mong tổng giám đốc nhất định phải đồng ý. Trương Dịch tỏ vẻ ngạc nhiên, ồ, còn chuyện gì chưa xử lý à? Lưu Huệ Văn nói, Thành Tân Mai không xứng chức nên phải bị đuổi khỏi nhóm của chúng tôi. Nhưng như vậy, chức quản lý của tổ phí sẽ bị bỏ trống. Sau khi tôi cân nhắc kỹ lưỡng, người có thể đảm nhiệm chức vụ này hiện tại chỉ có Trương Giai Giai. Công ty đối với nhân vật cấp quản lý, ít nhất phải có 1 năm kinh nghiệm làm việc, sau thời gian thử việc mới có thể được. Vì vậy, tôi mạnh dạn xin một sự đặc cách, mong tổng giám đốc có thể đồng ý. Nghe vậy, Trương Dịch nhíu mày. Hắn ta đập bàn, quát lớn, tổng giám đốc Lưu à. Tôi rất trân trọng năng lực của cô, cũng trân trọng con mắt nhìn người của cô. Nhưng Giai Giai mới làm việc được bao lâu? Chỉ có 3 tháng. Để cô ấy làm quản lý tổ phí, có thể phục chúng được không? Nhân viên phòng tài chính của chúng ta có thể phục không? Không được, tuyệt đối không thể vì cô ấy là em gái ruột của tôi Trương Dịch mà đối xử đặc biệt. Lưu Huệ Văn mặt không đổi sắc, đứng thẳng người, ra vẻ như một trung thần. Tổng giám đốc Trương, tôi đưa ra ý kiến như vậy tuyệt đối không phải vì Trương Giai Giai là em gái ruột của anh, mà là vì sau khi tôi cân nhắc kỹ lưỡng, xác định cô ấy có năng lực và sự đảm đương này. Không vì thù mà không dùng người ngoài, không vì thân mà không dùng người nhà. Anh không thể vì cô ấy là em gái ruột của anh mà không cho cô ấy cơ hội thăng tiến. Lưu Huệ Văn nhìn về phía các lãnh đạo trung cấp và nhân viên trong phòng, mỉm cười nói, tôi nghĩ, mọi người đều nhìn thấy sự nỗ lực và cống hiến của Giai Giai trong thời gian qua. Sẽ không có ai phản đối cô ấy đảm nhiệm chức quản lý tổ phí. Vài giám đốc tài chính lập tức hiểu ý lên tiếng. Đúng vậy, Giai Giai là do chúng tôi nhìn lớn lên. Năng lực của cô ấy không cần phải nghi ngờ. Tôi tiền cần ủng hộ cô ấy làm quản lý tổ phí. Giai Giai có thể coi là do tôi một tay đào tạo, công việc của cô ấy tôi cũng thường xuyên hướng dẫn. Chuyện này tôi được giám đốc kế toán quản lý Vương Phú Quý ủng hộ mạnh mẽ. Vài giám đốc nhất trí thông qua, đều không có bất kỳ ý kiến phản đối nào về chuyện này. Nhìn thấy cảnh tượng như vậy, lại nghe Lưu Huệ Văn một phen khuyên nhủ tận tình, nội tâm của Trương Dịch dường như có chút dao động. Ồ, nói cũng có mấy phần đạo lý, là anh trai của Giai Giai, đương nhiên tôi hiểu rõ năng lực và sự đảm đương của cô ấy đến mức nào. Nếu vì tôi quá cổ hủ mà ảnh hưởng đến việc cô ấy cống hiến sức mình cho tập đoàn thì có vẻ hơi quá mức rồi phải không? Hắn ta có vẻ rất bất lực thở dài một hơi. Đã Giai Giai được lòng mọi người như vậy, tôi đành phải nhịn đau, cho cô ấy một cơ hội này vậy. Tổng giám đốc Lưu, chuyện này tôi có thể đặc cách. Nhưng tôi yêu cầu, nhất định phải tiến hành bầu chọn quản lý tổ phí theo đúng quy trình của tập đoàn. Chuyện này, tôi Trương Dịch sẽ không tham gia. Nhớ kỹ, tuyệt đối không được vì Trương Giai Giai là em gái ruột của tôi Trương Dịch mà đối xử đặc biệt. Tập đoàn Thịnh Thế là một gia đình lớn, mỗi một nhân viên trong mắt tôi đều như nhau. Trương Dịch công tư phân minh, không thiên vị em gái mình là Trương Giai Giai chút nào. Tinh thần này làm cảm động toàn bộ mọi người trong văn phòng, các nhân viên cũng lần lượt lật đật lùi lại. Lưu Huệ Văn và vài giám đốc dẫn đầu vỗ tay, khen ngợi, tinh thần công tư phân minh của tổng giám đốc Trương thật khiến chúng tôi cảm động. Dưới sự lãnh đạo của tổng giám đốc Trương, tập đoàn Thịnh Thế của chúng ta nhất định sẽ ngày càng phát triển, hướng tới tương lai tươi đẹp hơn. Nói đến đây, bà ta tiện thể liếc nhìn toàn bộ văn phòng, mỉm cười ôn hòa hỏi, tổng giám đốc Trương đã nói, vị trí quản lý tổ phí hiện tại mọi người đều có thể công bằng cạnh tranh, ai muốn đăng ký? Hiện trường vô cùng yên tĩnh. Mọi người dường như đều cho rằng Trương Giai Giai là người thích hợp nhất. Lưu Huệ Văn hài lòng gật đầu, đã mọi người đều không lên tiếng, vậy cũng chứng tỏ Trương Giai Giai là người thích hợp nhất cho vị trí quản lý tổ phí. Vậy tôi có thể tuyên bố, từ hôm nay trở đi, Trương Giai Giai chính là quản lý tổ phí của chúng ta. Vỗ tay. Một đám người nhiệt liệt vỗ tay. Mà Thành Tân Mai vẫn đang cãi nhau với Hứa Khiết lúc này phát ra tiếng hét thảm thiết, giãy giụa đứng dậy. Không, lãnh đạo, cho tôi một cơ hội nữa đi. Tôi đã làm 10 mấy năm tài chính rồi, không có công lao cũng có khổ lao mà. Cô ta quần áo xộc xệch, tóc tai bù xù, trông chẳng khác gì một kẻ điên. Lưu Huệ Văn thở dài, nghiêm túc nói với cô ta, Tân Mai, bây giờ cô vẫn chưa biết mình sai ở đâu sao? 10 mấy năm cô đều dậm chân tại chỗ, vậy thì chứng tỏ năng lực của cô không đủ. Tập đoàn Thịnh Thế của chúng ta yêu cầu rất cao về năng lực của nhân viên, cô đã không còn không gian để thăng tiến nữa rồi. Vẫn nên ngoan ngoãn nhận một khoản tiền bồi thường, sau đó tìm công việc khác đi. Không, tôi không muốn. Thành Tân Mai tuyệt vọng khóc lớn, tổng giám đốc Lưu, tôi cầu xin cô nói giúp tôi một câu đi. Sau này tôi nhất định sẽ làm việc thật tốt, cô bảo tôi làm gì tôi sẽ làm nấy. Cô ta túm lấy ống quần của Lưu Huệ Văn nói. Lưu Huệ Văn tức giận ngay, đồ ngốc này bị thiểu năng trí tuệ à. Tôi đã nhường vị trí của cô cho em gái của tổng giám đốc rồi,
còn chỗ nào cho cái mông nhỏ của cô ngồi nữa. Trước mặt tổng giám đốc mà bảo tôi nói giúp cô tưởng tôi chán sống rồi à? Lưu Huệ Văn làm thủ trưởng phòng tài chính nhiều năm như vậy, đương nhiên có thể phân biệt được tình hình. Bây giờ Trương Dịch muốn Thành Tân Mai cút đi, bà ta mới không đi ngược lại ý của lãnh đạo của mình. Vì vậy bà ta trực tiếp đá Thành Tân Mai ra, quát lớn, đủ rồi, Thành Tân Mai. Tôi nể mặt cô không cần đúng không? Nhất định phải để tôi nói những lời khó nghe sao? Cô ghen ghét người tài, vì lợi ích cá nhân của mình mà hãm hại nhân viên mới có năng lực, đây đã là phạm vào đại kỵ của tập đoàn rồi. Nếu tiếp tục giữ cô lại, không biết còn bao nhiêu nhân viên sẽ bị cô hãm hại. Vì sự phát triển của tập đoàn và lợi ích của toàn thể nhân viên phòng tài chính, cô phải cút khỏi đây cho tôi. Hứa Khiết vui vẻ bò dậy, kéo tay Thành Tân Mai, ân cần nói với Trương Dịch, Trương Giai Giai và Lưu Huệ Văn, các lãnh đạo đừng bận tâm, để tôi lôi cô ta đi. Để loại người này ở lại bộ phận chỉ là tai họa, tôi đã sớm thấy cô ta không vừa mắt rồi. Lãnh đạo bảo cô ta đi thật sáng suốt. Khóe miệng Trương Dịch hơi nhếch lên. Tổng giám đốc Lưu à, nhân viên của bộ phận chúng ta rất quan trọng. Cả năng lực làm việc lẫn nhân phẩm đều phải xem xét kỹ càng. Trước đây thế nào tôi không quan tâm nhưng bây giờ tôi đã nhậm chức, phải có phong khí mới. Bà thấy đúng không? Trương Dịch mỉm cười nói với Lưu Huệ Văn. Lưu Huệ Văn vội vàng cười gật đầu su nịnh, đúng, ngài nói đúng. Thực ra tôi cũng luôn thấy bộ phận có một số tệ nạn, đang định chấn chỉnh đây. Một phen ngài nói như đề hồ quán đỉnh, chỉ rõ phương hướng cho tôi. Bà ta chỉ tay vào Hứa Khiết, vừa rồi hành vi của cô tôi đều nhìn thấy hết. Là đồng phạm của Thành Tân Mai, cô cũng bị đuổi việc. Hứa Khiết tái mặt, hét lên, không phải như vậy. Tôi chỉ là một nhân viên bình thường thôi, đều là Thành Tân Mai bảo tôi làm những chuyện đó. Giai Giai, chúng ta không phải chị em tốt sao? Cô còn nhớ không, hôm kia tôi còn tặng cô một chai sữa chua nữa, cô nói giúp tôi một câu được không? Trương Giai Giai cười nói, không phải chỉ là một chai sữa chua thôi sao? Tôi nhớ là còn hết hạn rồi, chính cô không muốn uống nữa. Cô đã nhớ mãi không quên, tôi trả lại cô một thùng vậy. Trương Dịch gật đầu, Giai Giai làm đúng lắm, làm người phải biết ơn, đưa người vào, cho cô hứa uống sữa chua. Ngay lập tức có mấy nhân viên nịnh hót đi tới, lấy mấy chai sữa chua hết hạn mà trước đây Hứa Khiết giả vờ tặng họ, giữ chặt cô ta rồi đổ vào miệng cô ta. Làm như vậy mọi người không hề có cảm giác tội lỗi, bởi vì bình thường Hứa Khiết trong văn phòng chính là một bà tám. Ngoài việc thích buôn chuyện xấu của người khác, tung tin đồn nhảm, còn luôn coi thường người này người kia. Bây giờ có cơ hội này, nếu không phải vì phải giữ hình tượng trước mặt Trương Dịch, mọi người đã xông lên tự tay ra tay từ lâu rồi. Đợi cho Hứa Khiết uống hết sữa chua, Trương Dịch cũng xem kịch đủ rồi. Lưu Huệ Văn gọi mấy nhân viên bảo vệ tới, đuổi hết bọn họ ra khỏi tòa nhà tập đoàn, cả đồ đạc của họ cũng ném ra ngoài. Trên giấy chứng nhận thôi việc của họ, không chút khách sáo ghi 8 chữ to đùng phẩm hạnh không tốt, buộc thôi việc. Việc này làm hơi tàn nhẫn, bởi vì bị phòng tài chính của tập đoàn Thịnh Thế đánh giá nghiêm khắc như vậy. Đừng nói là doanh nghiệp lớn, chỉ cần là doanh nghiệp hơi chính quy một chút, cần giấy chứng nhận thôi việc, sẽ không ai nhận họ nữa. Cũng có thể nói, sự nghiệp sau này của hai người phụ nữ này coi như xong rồi. Xử lý xong hai người phụ nữ, lại thăng chức cho Trương Giai Giai, Lưu Huệ Văn cung kính hỏi ý kiến Trương Dịch, lãnh đạo, xin hỏi ngài thấy xử lý như vậy có hài lòng không? Thực ra tôi thấy, năng lực làm việc của Giai Giai, làm quản lý hoặc giám đốc cũng được. Trương Dịch mỉm cười lắc đầu. Không cần đâu, cô ấy cũng mới vừa tốt nghiệp, cứ theo năng lực của cô ấy mà làm thôi. Không xứng với vị trí không phải là chuyện tốt, ngược lại còn hại cô ấy. Mọi chuyện tôi giao cho bà sắp xếp. Sau này hãy bồi dưỡng cô ấy nhiều hơn, đến lúc thích hợp thì cho cô ấy thăng chức. Trương Dịch không thích làm chuyện nâng đỡ người khác. Nếu thực sự muốn làm, với quyền hạn của anh có thể để Trương Giai Giai trực tiếp làm tổng giám đốc phòng tài chính. Nhưng như vậy có ích gì không? Không có tài năng thực sự mà lại đưa cô ấy lên vị trí quá cao, chẳng khác nào đẩy cô ấy vào chỗ chết, đó không phải là tốt với cô ấy. Chỉ là sau một phen anh nhắc nhở, sau này Lưu Huệ Văn sẽ biết phải làm thế nào. Đi làm, học một kỹ năng và thành thạo, thời gian cần thiết ít hơn nhiều so với thời gian bạn ở trên cương vị đó. Nhưng lý do không thể thăng chức đều là do không có vị trí hoặc do cấp trên chèn ép. Tuy nhiên, sau khi được Trương Dịch nhắc nhở, Lưu Huệ Văn đương nhiên phải bồi dưỡng Trương Giai Giai thật tốt. Như vậy, năng lực của cô ấy sẽ nhanh chóng được nâng cao, chức vụ cũng sẽ nhanh chóng được thăng tiến. So với việc tự mình phấn đấu, ít nhất cô ấy có thể bớt phấn đấu 20 năm. Lần này Trương Dịch đến đây, một mặt là để gặp gỡ những người cấp cao trong tập đoàn, mặt khác là để thăm em gái. Trương Giai Giai đã đi làm một thời gian, đã có một số năng lực nhất định. Là anh trai, mặc dù không muốn quá nuông chiều em gái nhưng hắn sẽ không thiếu sự hỗ trợ cần thiết. Vì vậy, Thành Tân Mai và Hứa Khiêm,
Những người thường ngày rất không thân thiện với Trương Giai Giai đã bị đuổi việc trực tiếp, còn Trương Giai Giai cũng được thăng chức lên làm quản lý nhóm chi phí một cách suôn sẻ. Có thể nói kết cục là mọi người đều vui vẻ. Được rồi, vấn đề đã được giải quyết hoàn hảo, tôi cũng nên đi thôi. Trương Dịch đứng dậy khỏi ghế, cười xoa đầu Trương Giai Giai, vì đồng nghiệp và lãnh đạo của em đều đánh giá cao em, nhất trí ủng hộ em làm quản lý, sau này em phải cố gắng hơn nữa, tiếp tục phát huy. Nói đến đây, hắn cố tình nghiêm mặt nói, không được vì em là em gái ruột của Trương Dịch mà được đối xử đặc biệt. Phải làm việc nghiêm túc, tất nhiên, nếu có vấn đề gì khó khăn, hãy kịp thời trao đổi với lãnh đạo của em. Anh tin rằng họ sẽ chỉ bảo cho em những điều tốt nhất. Những nhân viên trong phòng kế toán gần như không thể phàn nàn được nữa. Hắn cứ nói một câu em gái ruột của Trương Dịch, dù không muốn đối xử đặc biệt cũng không được. Trương Giai Giai gật đầu, ngọt ngào gọi, biết rồi, anh. Lưu Huệ Văn ho một tiếng, khụ khụ, Tiểu Tôn và Tiểu Lưu, còn không mau giúp chị Giai Giai của các em chuyển đồ vào phòng làm việc. Ngay lập tức, hai chàng trai chạy đến, giúp Trương Giai Giai chuyển đồ vào phòng làm việc của quản lý. Lưu Huệ Văn cười nói với Trương Dịch, lãnh đạo, anh có muốn vào phòng làm việc ngồi một lát không? Tôi cũng muốn nghe anh chỉ bảo. Có một số việc không tiện nói trước mặt nhiều nhân viên như vậy. Ít nhất, cô cũng không thể để nhân viên phòng tài chính nhìn thấy dáng vẻ cô quá mức khúm núm trước mặt người khác. Thực ra nếu không phải vì có nhiều người ở đây, cô đã muốn quỳ xuống ôm chặt lấy đùi Trương Dịch rồi. Trương Dịch suy nghĩ một chút, rồi cười nhạt, không cần đâu, tôi hiếm khi đến đây một lần, chủ yếu là để gặp mọi người. Nói đến đây, hắn cười hỏi, ồ, rõ ràng đã nói là chiều mới đến, sao sáng lại đột nhiên đến kiểm tra đột xuất, sẽ không khiến mọi người quá phiền chứ? Sao có thể chứ? Lưu Huệ Văn vội vàng nói, anh có thể đến phòng tài chính của chúng tôi, đó là vinh dự của cả phòng chúng tôi. Vì anh đã đến rồi, tôi có nên thông báo ngay cho các giám đốc cấp cao của các phòng ban, triệu tập cuộc họp trước không? Lưu Huệ Văn hỏi. Trương Dịch đứng dậy, hai tay đút túi đi đến trước cửa sổ. Qua tấm kính có thể nhìn thấy trước cổng trụ sở tập đoàn, một nhóm lớn nhân viên hành chính và hậu cần đang vội vã chuẩn bị đón tiếp hắn. Trương Dịch chỉ xuống dưới lầu nói, mặc dù tôi là người rất khiêm tốn nhưng vì mọi người đã chuẩn bị đón tiếp tôi nồng nhiệt như vậy, tôi cũng phải nể mặt chứ. Thông báo cho tất cả giám đốc điều hành các phòng ban, nửa giờ sau đến cổng trụ sở. Vâng, tôi sẽ đi thông báo ngay. Lưu Huệ Văn vội vàng nói. Trương Dịch gật đầu, được rồi, tôi cũng tiện thể đi thay quần áo. Cô xem, bộ đồ này thực sự quá xuề xòa. Anh vừa nói vừa chỉ vào bộ đồ bình thường trị giá hàng trăm ngàn trên người mình. Ha ha ha. Mọi người đều nở nụ cười vui vẻ. Anh mặc gì cũng đều có địa vị cao cả trong lòng chúng tôi. Những kẻ già đời nịnh nọt rất khéo léo. Trương Dịch không nói gì, liếc nhìn Trương Giai Giai đang được mọi người ngưỡng mộ, nói, Giai Giai, anh đi trước đây. Đợi họp xong, tan làm chúng ta đi ăn cùng nhau nhé. Trương Giai Giai gật đầu, biết rồi, anh. Trương Dịch mới được Lưu Huệ Văn và những người khác tháp tùng rời khỏi phòng tài chính. Lúc này trong phòng chỉ còn lại Trương Giai Giai và những người khác. Tất cả mọi người đều nhìn Trương Giai Giai với ánh mắt đầy kính sợ và ngưỡng mộ. Họ không ngờ rằng, cô gái xinh đẹp đã ở bên họ 3 tháng này lại là em gái ruột của người lãnh đạo cao nhất của họ. Mọi người đều căng thẳng bắt đầu tự kiểm điểm, trước đây mình có xảy ra mâu thuẫn gì với Trương Giai Giai không? Những người thông minh đã vây quanh, chúc mừng Trương Giai Giai thăng chức. Giai Giai, chúc mừng em làm quản lý nhóm chi phí này là danh chính ngôn thuận, không ai xứng đáng hơn. Vô lễ, em có thể gọi Giai Giai sao? Bây giờ phải gọi là Trương quản lý, hoặc là chị Già. Những quản lý của các nhóm khác tiến lại gần, cười nói với Trương Giai Giai, Giai Giai, sau này chúng ta phải hợp tác tốt trong công việc. Nếu có gì không hiểu có thể trao đổi với chúng tôi bất cứ lúc nào. Đúng vậy, Giai Giai em trẻ tuổi tài cao, mọi người đều rất thích em. Cả văn phòng mấy trăm người đều vây quanh. Vài quản lý đứng gần Trương Giai Giai nhất, những người khác tranh thủ nói vài câu nịnh nọt, muốn tạo mối quan hệ tốt với Trương Giai Giai. Ai cũng biết, Trương Giai Giai có thể ngồi vào vị trí quản lý chi phí trong 3 tháng chính là vì cô có một người anh trai tốt. Và thành tựu trong tương lai của cô chắc chắn không chỉ dừng lại ở đây, tốc độ thăng tiến có lẽ sẽ nhanh như tên lửa. Nếu bây giờ có thể tạo mối quan hệ tốt, sau này cũng sẽ có lợi ích lớn. Trương Giai Giai cũng không hề tỏ ra kiêu ngạo, chỉ mỉm cười nhẹ nhàng như thường lệ, lịch sự chào hỏi mọi người. Đúng rồi, chị Quyên, anh Đào, em vừa chuyển văn phòng, hai anh chị giúp em dọn dẹp một chút nhé, dù sao đồ đạc của em cũng khá nhiều. Trương Giai Giai cười nói với hai đồng nghiệp thân thiết nhất của mình. Ngay lập tức, mọi người đều nhìn Trương Quyên và Vu Hội Đào với ánh mắt đầy ngưỡng mộ. Hai người họ ngày thường có mối quan hệ tốt nhất với Trương Giai Giai, sau này Trương Giai Giai phát đạt, chắc chắn sẽ phải bồi dưỡng họ thành người thân tín. Như vậy, có thể giảm bớt được bao nhiêu năm phấn đấu. Ôi, tôi suýt quên mất chuyện này,
Trương Quyên và quản lý của nhóm Vu Hội Đào vỗ tay, cười nói với Trương Giai Giai, Giai Giai, nhóm em đột nhiên mất đi 2 người, vừa hay phải bổ sung nhân viên. Hay là tôi nộp đơn xin cho Trương Quyên và Vu Hội Đào sang giúp em nhé. Những người khác đều nhìn về phía người quản lý đó, thật là một người khéo nịnh. Sau này Trương Giai Giai ở phòng tài chính, về cơ bản muốn gì cũng có thể có được. Mà cô ấy chủ động hào phóng đưa người cho Trương Giai Giai, cũng coi như bán được một ân tình không nhỏ. Vậy thì cảm ơn chị Lưu. Trương Giai Giai mỉm cười. Vu Hội Đào và Trương Quyên vô cùng phấn khích. Họ cảm thấy như đang mơ vậy, không thực tế chút nào nhưng đây tuyệt đối là một giấc mơ đẹp. Trương Giai Giai có mối quan hệ khá thân thiết với họ, sau này nếu có cơ hội tốt chắc chắn sẽ dành cho họ. Cô ấy nếu làm lãnh đạo lớn, có thể không nâng đỡ 2 người sao? Nói trắng ra, trong các tập đoàn lớn, năng lực làm việc của nhiều nhân viên không chênh lệch nhau là mấy. Nhưng tại sao có người có thể được thăng chức, có người chỉ có thể làm nhân viên nhỏ cả đời? Chính là xem bạn có mối quan hệ hay không. Trương Dịch đi ra khỏi phòng tài chính, đến thang máy, quay đầu lại vẫy tay với Lưu Tuệ Văn và các giám đốc phòng tài chính đang cẩn thận đi theo sau. Các cô không cần tiễn đâu, tôi muốn giữ lại một chút bí ẩn. Cũng coi như là một bất ngờ nho nhỏ cho những người khác. Hắn mỉm cười nói. Trương Dịch nói vậy, những người khác đương nhiên ngoan ngoãn đứng tại chỗ. Vâng, lãnh đạo đi thong thả. Trương Dịch đút 2 tay vào túi, bước vào thang máy, sau đó ung dung đi xuống tầng. Hắn ăn mặc rất tùy ý, vẫn không có một ai có thể nhận ra thân phận của hắn. Toàn bộ tòa nhà tập đoàn đều trong trạng thái căng thẳng và phấn khích. Mọi người có người mong đợi được gặp vị tổng giám đốc thương mại khổng lồ trong truyền thuyết, một số tầng lớp cao cấp thì căng thẳng, sợ rằng lần đầu tiên thể hiện không tốt trước mặt lãnh đạo lớn, từ đó để lại ấn tượng xấu, ảnh hưởng đến con đường thăng tiến sau này. Trương Dịch đến tầng 1, chậm rãi đi ra theo cửa sau. Hắn lấy điện thoại ra khỏi túi, gọi cho đội trưởng bảo vệ Lưu Tử Hào. Alo, Tử Hào à, tôi ở cửa sau này, anh qua đây một chuyến nhé. Vâng, thưa ngài, xin ngài chờ một chút. Giọng nói trầm thấp của Lưu Tử Hào truyền đến từ trong điện thoại. 3 phút sau, một chiếc xe ô tô màu bạc trắng hiệu Rolls-Royce dừng trước mặt Trương Dịch. Hắn bước lên xe, bên trong đã có 2 cô hầu gái dễ thương đang chờ. Hôm nay trang phục của họ không còn là phong cách gợi cảm dễ thương như ở nhà nữa, mà trở nên trang trọng hơn nhiều. Bộ vest nhỏ bó sát tôn lên vóc dáng đầy đặn của họ một cách hoàn hảo. Xương quai xanh tinh tế và khe rãnh sâu bên cạnh lộ ra một nửa mịn màng tròn trịa, dưới ánh đèn trong xe phản chiếu ra ánh sáng trắng sữa mê hoặc. Đôi chân nhỏ nhắn thon thả vừa phải, tất lưới đen để lại một khoảng tuyệt đối, bất kỳ người đàn ông nào nhìn thấy cũng dễ bị chảy máu mũi. Chủ nhân, ngài về rồi. Ngay khi Trương Dịch lên xe, 2 cô hầu gái ngọt ngào dễ thương đã vây quanh, một bên trái một bên phải ôm lấy cánh tay hắn bắt đầu làm nũng. Trương Dịch liếc nhìn Lưu Tử Hào nghiêm túc lái xe phía trước, trên ghế phụ cũng có một vệ sĩ mặc vest đen, đeo tai nghe trắng. Hắn nhẹ nhàng xoa bóp đùi mềm mại của Nặc Nặc và mông hồng nhỏ của Y Y, cười nói, được rồi, cởi quần áo đi, thời gian khá gấp. Trương Dịch vừa rời đi, Lưu Tuệ Văn liền nhanh chóng lấy điện thoại ra, gọi điện thông báo cho Tô Minh Ngọc ngay. Lúc này, Tô Minh Ngọc đang ở trong phòng nghỉ của văn phòng tổng giám đốc, một tay cầm một bộ vest đắt tiền, đang lo lắng. Quần áo của cô đều là hàng đặt may, lại do các nhà thiết kế của Ý và Đức may thủ công, hoàn toàn vừa vặn với cơ thể. Để phối hợp với Trương Dịch công khai xuất hiện tại tập đoàn lần này, cô đã đặt may toàn bộ quần áo trong tủ quần áo. Nhưng cô nhìn những bộ quần áo có kiểu dáng gần như hoàn hảo này, vẫn thấy khó khăn. Bộ vest đen bên tay trái trang trọng, uy nghiêm và có khí thế, mặc vào đứng bên cạnh Trương Dịch vừa có thể tôn lên phong thái của Trương Dịch, vừa có thể khiến người ta có cảm giác như phu nhân của tổng giám đốc. Nghĩ đến lúc đó sẽ có người lén lút bàn tán trời ơi, cảm thấy tổng giám đốc và Tô tổng rất xứng đôi. Đúng vậy, đúng là trai tài gái sắc, trời sinh một đôi. Mặt cô liền hơi đỏ lên. Còn bộ vest trắng bên tay phải thì thiên về gợi cảm hơn. Cổ chữ V quyến rũ kết hợp với áo sơ mi ren, có thể tôn lên vóc dáng kiêu sa của cô. Trương Dịch, người đàn ông đa tình háo sắc này, đến lúc đó chắc chắn sẽ bị lún sâu vào. Nghĩ đến chuyện mờ ám của 2 người đêm đó, Tô Minh Ngọc vẫn hơi đỏ mặt tía tai. Trợ lý Điền Huệ bên cạnh cầm trên tay 7-8 bộ quần áo, cả người sắp bị quần áo chôn vùi. Cô ta rất ngạc nhiên, trong mắt cô, Tô tổng là một nữ cường nhân còn mạnh mẽ hơn cả đàn ông. Đã từng thấy cô vì gặp một người đàn ông mà bỏ nhiều tâm tư lựa chọn quần áo như vậy chưa? Vài ngày trước, cô thậm chí còn lén nghiên cứu màu son và kem nền. Điều đáng sợ nhất là, có lần cô ta mang tài liệu qua, lại nhìn thấy trên máy tính của Tô Minh Ngọc 4 chữ nội y quyết định thắng bại. Đáng sợ này. Quả nhiên, giữa Tô tổng và tổng giám đốc Trương Dịch có bí mật gì đó không thể nói. Chẳng lẽ họ yêu nhau rồi sao? Như vậy cũng khá xứng đôi. Điền Huệ thầm nghĩ trong lòng.
Tô Minh Ngọc do dự rất lâu vẫn không đưa ra lựa chọn. Không phải vì hai bộ quần áo khiến cô không hài lòng, ngược lại là vì kiểu dáng, mẫu mã của hai bộ quần áo đều rất hoàn hảo, đến nỗi khó có thể lựa chọn. Đúng lúc này, điện thoại để trên người Điền Huệ đột nhiên reo lên. Cô ta khó khăn rút cánh tay ra, lấy điện thoại ra xem, ghi chú là Tổng Giám đốc Phòng Tài chính Lưu Tuệ Văn. Cô ta cảm kích nói với Tô Minh Ngọc, Tô Tổng, là Tổng Giám đốc Phòng Tài chính Lưu Tổng gọi điện tới. Tô Minh Ngọc nghe thấy Lưu Tuệ Văn gọi điện đến, trên mặt lập tức lộ ra dáng vẻ nữ hoàng thương mại ngày thường. Ồ, đưa điện thoại cho tôi. Cô tiện tay đặt hai bộ quần áo ưng ý nhất lên ghế, sau đó nhận điện thoại. Alo, có chuyện gì? Tô Tổng, Tổng Giám đốc Trương Dịch sáng nay đã đến tập đoàn rồi, vừa rồi còn đến phòng tài chính thị sát. Nghe báo cáo khẩn cấp của Lưu Tuệ Văn, trên mặt Tô Minh Ngọc lộ ra vẻ kinh ngạc, trong mắt thoáng qua vẻ căng thẳng và hoảng hốt. Cô chắc chắn đó là Tổng Giám đốc Trương chứ? Tôi nhớ là cô chưa từng gặp Tổng Giám đốc Trương đúng không? Có đặc điểm gì nổi bật không? Anh ấy đẹp trai lắm, Lưu Tuệ Văn không chút do dự nói. Tô Minh Ngọc lập tức tin tưởng, như vậy chắc chắn là Tổng Giám đốc rồi, tôi hiểu rồi. Tổng Giám đốc Trương nói, nửa tiếng nữa chúng ta đến cổng lớn đón anh ấy. Vâng, tôi hiểu rồi, cô nhanh chóng chuẩn bị đi. Cô cúp điện thoại, sau đó cả người ở trước mặt Điền Huệ lần đầu tiên xuất hiện dáng vẻ luống cuống tay chân. Tiểu Điền, cô nhanh giúp tôi chọn một bộ quần áo, xem bộ nào hợp hơn. Đúng rồi, thông báo ngay cho lãnh đạo các phòng ban, từ cấp giám đốc trở lên đều phải có mặt, ra cổng lớn đón Trương Dịch. Điền Huệ nhìn thấy dáng vẻ hoảng hốt của người phụ nữ đang yêu này, bản thân cũng có chút hoảng loạn. Quần áo thì bộ màu đen đi. Tô Minh Ngọc nhíu mày, nhưng mà bộ màu trắng gợi cảm hơn một chút, Trương Dịch sẽ thích hơn. Áo sơ mi ren mặc bên trong sờ vào thấy mềm hơn, cũng dễ xé hơn. Vậy thì bộ màu trắng. Điền Huệ lập tức đổi giọng. Tô Minh Ngọc lắc đầu, nhưng mà bộ màu đen trang trọng hơn, hôm nay là một dịp rất quan trọng, như vậy có tốt hơn không? Điền Huệ cảm thấy mặt mình sắp xanh rồi. Tôi đi thông báo cho lãnh đạo các phòng ban. Cô ta vội vàng đặt đống quần áo trên tay lên ghế sofa, sau đó chạy đi gửi email thông báo như thể đang chạy trốn. Phụ nữ lúc chọn quần áo là phiền phức nhất, bình thường do dự mấy tiếng đồng hồ cũng là chuyện bình thường. Cũng là phụ nữ, Điền Huệ rất hiểu, cho nên chỉ có thể chạy trốn. Tô Minh Ngọc mặt đầy vẻ do dự, đi lại nửa ngày, cuối cùng mới hạ quyết tâm. Thôi kệ, Trương Dịch thích gì mới là quan trọng nhất. Cô vẫn cầm lấy bộ đồ màu trắng vừa quyến rũ vừa gợi cảm, lại còn sờ vào thấy rất mềm và dễ xé. Các phòng ban lớn của tập đoàn Thịnh Thế, từ phó tổng giám đốc trở xuống, mỗi lãnh đạo và nhân viên đều đang chuẩn bị đón tiếp Trương Dịch đến một cách có tổ chức. Theo kế hoạch, Trương Dịch sẽ đến tập đoàn vào chiều nay. Vì vậy, nhiều người vẫn đang chuẩn bị lời nói và tài liệu của mình, thậm chí một số phó tổng giám đốc kỳ cựu còn đang đứng trước gương, tập luyện nụ cười và lời thoại. Khụ, Tổng Giám đốc Trương kính mến, tôi là Lục Đạt Khai, Giám đốc phụ trách ngành rượu của Thịnh Thế, rất vinh dự khi được một ông trùm thương giới như ngài đến lãnh đạo tập đoàn của chúng tôi. Tương lai, sự phát triển của tập đoàn Thịnh Thế chắc chắn sẽ ngày càng rực rỡ, đạt đến đỉnh cao. Lục Đạt Khai đang tập luyện với nụ cười rạng rỡ trước gương thì đột nhiên cô thư ký của ông ta chạy đến với vẻ mặt căng thẳng. Lục Tổng, có tin vô cùng khẩn cấp, ông mau xuống tầng ngay. Lục Đạt Khai nhìn cô thư ký đang thở gấp, không hài lòng chỉ trích, Thiệu Vĩ à? Là thư ký của tôi, cô phải nhớ rằng khi gặp chuyện không được hoảng loạn, đây là một kỹ năng cần thiết của một người thành đạt trong sự nghiệp. Phải làm được việc núi Thái Sơn sụp đổ trước mặt mà sắc mặt không đổi, hiểu không? Cô thư ký sốt ruột nói, nhưng mà, Tổng Giám đốc sắp đến tập đoàn rồi. Còn hơn 20 phút nữa là đến cổng lớn. Lục Đạt Khai suýt chút nữa ngã khỏi chiếc ghế sofa êm ái. Ông ta trợn tròn mắt nhìn cô thư ký, không dám tin hỏi, cô nói gì cơ? Ai sắp đến? Tổng Giám đốc Trương Dịch. Cô thư ký dậm chân nói. Lục Đạt Khai vội vàng bật khỏi ghế, còn nói gì nữa, mau đi đón cùng tôi. Ông ta sải bước hấp thấp lao ra khỏi phòng làm việc. Ê, Lục Tổng, không phải ông nói là gặp chuyện không được hoảng, phải làm được việc núi Thái Sơn sụp đổ trước mặt mà sắc mặt không đổi sao? Lục Đạt Khai không ngoảnh đầu lại nói, Tổng Giám đốc Trương Dịch còn nặng hơn 10 ngọn núi Thái Sơn. Ai là người lo lắng nhất khi tập đoàn đổi chủ? Chắc chắn không phải là các nhân viên nhỏ của các phòng ban, thậm chí là các lãnh đạo cấp thấp. Bởi vì ai làm chủ ở trên, họ cũng chỉ là những con ốc vít nhỏ bé, vẫn chỉ là nghe lệnh làm việc. Nhưng mà, các giám đốc cấp cao thì khác. Lãnh đạo mới nhậm chức, từ việc thành lập Tao Bao có thể thấy, vị Tổng Giám đốc Trương Dịch này chắc chắn sẽ tiến hành cải cách mạnh mẽ. Đến lúc đó, biết đâu sẽ có một số ngành công nghiệp bị dừng lại và những người phụ trách ngành công nghiệp đó đều phải đi uống gió Tây Bắc. Vì vậy, ngay cả Lục Đạt Khai,
Vị phó tổng giám đốc phụ trách này cũng vô cùng lo lắng, không dám lơ là chút nào. Phó tổng giám đốc thì sao chứ? Mặc dù chỉ cách tổng giám đốc một chữ nhưng lại cách nhau một trời một vực. Tập đoàn Thịnh Thế không giống như các tập đoàn khác là công ty cổ phần, nói chung các phó tổng giám đốc và các cấp cao khác của các tập đoàn lớn đều có cổ phần và quyền biểu quyết. Nhưng tập đoàn Thịnh Thế chính là do Trương Dịch độc quyền quyết định, đó gọi là doanh nghiệp tư nhân. Những cổ phiếu trong tay họ đều được dùng để chia cổ tức, không có quyền biểu quyết. Chỉ cần Trương Dịch muốn, bất cứ lúc nào cũng có thể đuổi họ ra khỏi cuộc chơi, sau đó còn có thể thu hồi trước những cổ phiếu chia cổ tức trong tay họ. Lục Đạt Khai vội vàng bước vào thang máy, mở lối đi dành riêng cho các giám đốc cấp cao. Thang máy có cơ chế đặc biệt, thẻ từ của các giám đốc cấp cao có thể ưu tiên đi trước, sau đó các tầng khác sẽ không dừng lại. Nhưng chưa đi được mấy tầng thì cửa thang máy đã mở. Hóa ra là Lưu Dục Đạt, phó tổng giám đốc phụ trách bất động sản của Thịnh Thế. Lão Lục, Lưu Dục Đạt chào hỏi Lục Đạt Khai, cô thư ký vội vàng tiếp tục nhấn nút xuống. Khi Lưu Dục Đạt đi lên, ông ta vẫn dùng chiếc khăn tay phiên bản giới hạn đắt tiền của LV để lau mồ hôi trên trán. Lần này tổng giám đốc đột ngột tấn công khiến chúng ta trở tay không kịp. Tổng giám đốc Trương Dịch không phải là người bình thường, chỉ cần nhìn vào việc anh ta thành lập Taobao là có thể thấy, chắc chắn là một ông trùm có tác phong mạnh mẽ, quan hệ cứng rắn. Chúng ta phải cẩn thận một chút, tuyệt đối không được để xảy ra sai sót khi gặp anh ta lần đầu. Hai người trò chuyện với nhau trong lòng vô cùng căng thẳng. Khi đến tầng 1, họ lại nhìn thấy một số phó tổng giám đốc phụ trách các phòng ban khác. Mấy người nhìn nhau, hầu hết những người quản lý cấp cao của tập đoàn Thịnh Thế đều đã có mặt đông đủ, nhưng chỉ không thấy Tô Minh Ngọc. Ủa, cô Tô đâu rồi? Cô ấy là thư ký tổng giám đốc, đáng lẽ phải ở trước chúng ta mới đúng, sao lại chậm hơn chúng ta thế? Tô Minh Ngọc có chức vụ là thư ký tổng giám đốc kiêm giám đốc hành chính. Vì vậy, một số phó tổng giám đốc phụ trách các phòng ban đều quen gọi cô là cô Tô, đây là sự thừa nhận cô là thư ký tổng giám đốc, thay mặt tổng giám đốc thực hiện quyền lực. Nhưng những nhân viên khác thì không dám gọi như vậy, đều phải ngoan ngoãn gọi là tổng giám đốc Tô. Tầng 1 của tập đoàn Thịnh Thế và trước cổng lớn, hàng trăm giám đốc cấp cao đều vội vã chạy xuống lầu. Vì một số thang máy đã bị các phó tổng giám đốc chiếm dụng, họ phải chen chúc nhau, thậm chí có người còn chạy xuống bằng cách leo bộ 20 mấy tầng cầu thang, chân ngắn suýt chút nữa thì gãy. Nhưng họ cũng biết rằng, lần đầu tiên gặp tổng giám đốc tập đoàn, tuyệt đối không được có bất kỳ sự chậm trễ nào. Chúng ta đi trước thôi. Lục Đạt Khai nói. Một nhóm phó tổng giám đốc đi trước đến cổng lớn của tập đoàn. Bên ngoài tràn ngập đủ loại hoa tươi, trải dài trên toàn bộ bãi cỏ rộng hàng vạn mét vuông trước tập đoàn Thịnh Thế, đẹp như tranh vẽ. Giữa những khóm hoa khổng lồ, có đủ loại hoa tươi xếp thành dòng chữ lớn nhiệt liệt chào mừng tổng giám đốc Trương Dịch, chào tổng giám đốc Trương. Và một tấm thảm đỏ rộng tới 5 mét, dài hơn 300 mét, dày bằng một bàn tay, trải thẳng từ cổng lớn đến tận đường lớn. Một lúc sau, giám đốc công ty Taobao Dương Kỳ cũng bình tĩnh đến trước cổng lớn. Một số phó tổng giám đốc chào hỏi hắn ta, Dương Kỳ cũng mỉm cười gật đầu đáp lại. Mặc dù hiện tại chức vụ của Dương Kỳ chỉ là giám đốc nhưng một dự án của công ty Taobao còn lớn hơn quy mô của một số dự án khác cộng lại. Hơn nữa, xét theo mô hình phát triển thương mại điện tử chủ đạo hiện nay của tập đoàn Thịnh Thế thì địa vị của Dương Kỳ sau này chỉ có thể ngày càng cao hơn. Vì vậy, một số phó tổng giám đốc cũng không dám coi thường. Nắng chói chang, lúc này là tháng 10, tiết trời thu vẫn chưa qua, thành phố Thiên Hải rất nóng bức. Nhưng những giám đốc cấp cao của tập đoàn Thịnh Thế có mức lương khởi điểm ít nhất là 3 triệu một năm. Từng người mặc vest chỉnh tề, đứng trước cổng công ty dưới ánh nắng chói chang nhưng không một ai dám phàn nàn nửa lời. Rốt cuộc thì đây là lần đầu tiên hầu hết bọn họ gặp Trương Dịch, đều mong muốn có thể để lại ấn tượng tốt. Đợi mười mấy phút, khi họ đang ngóng trông mòn mỏi thì thấy một chiếc BMW K7 Series màu đen xuất hiện ở góc phố. Sau đó, phía sau nó vẫn là những chiếc BMW kép cùng kiểu, tiếp theo là 3 chiếc, 4 chiếc, 5 chiếc. 5 chiếc BMW kép từ từ mở đường, phía sau mới là chiếc xe màu bạc sang trọng và lộng lẫy của Rolls-Royce chạy tới một cách ngạo mạn. Phía trước có 5 chiếc xe mở đường, bên cạnh có 4 chiếc xe hộ tống, phía sau còn có 5 chiếc BMW kép điện hậu. Ngoài Trương Dịch ra, còn ai có thể có sự phô trương như vậy? Lục Đạt Khai vội vung tay, nhanh lên, tổng giám đốc Trương đến rồi. Một nhóm giám đốc cấp cao của tập đoàn chạy tới đón, còn hàng trăm cán bộ trung và cao cấp thì nhanh chóng đứng nghiêm, trên mặt nở nụ cười nồng nhiệt như thể gặp được cha ruột. Đoàn xe dừng lại trước cổng tập đoàn, cửa xe BMW kép nhanh chóng mở ra, từ bên trong chạy ra hơn 30 vệ sĩ mặc vest đen đồng phục, đeo tai nghe trắng, cẩn thận vây quanh trong phạm vi 20 mét. Hai vệ sĩ chạy tới, đưa tay mở cửa xe Rolls-Royce. Sau đó, một đôi chân dài đi giày da thủ công đắt tiền và quần tây Ý màu đen thủ công bước ra, vững vàng bước trên tấm thảm dày. Lục Đạt Khai và những người khác không khỏi nuốt nước bọt,
căng thẳng cúi đầu hô, "Tổng giám đốc Trương." Trương Dịch bước ra khỏi xe, hai chân đứng trên tấm thảm đỏ, mỉm cười nhìn đội ngũ quản lý cấp cao của công ty. "Xin chào mọi người." Trương Dịch mỉm cười nói. Nghe thấy giọng nói này, mọi người đều cảm thấy có chút kinh ngạc. Tại sao giọng nói của tổng giám đốc Trương Dịch này lại trẻ trung như vậy? Một số người không khỏi ngẩng đầu lên nhìn trộm, kết quả là nhìn một cái, cô ấy trực tiếp hét lên tại chỗ. Ôi trời, những người khác nghe thấy giọng nói này, không biết chuyện gì đã xảy ra, cũng ngẩng đầu lên nhìn theo. Kết quả là khi nhìn thấy khuôn mặt của Trương Dịch, cả hội trường đều kinh ngạc và hít một hơi lạnh. Vị này là tổng giám đốc Trương Dịch sao? Sao anh ấy lại trẻ như vậy? Đây là lời cảm thán của nhân viên nam. Anh ấy, ôi trời, anh ấy đẹp trai quá. Tôi hạnh phúc muốn chết. Đây là lời nói kích động mặt đỏ tim đập của nhân viên nữ. Đột nhiên, họ nghe thấy một tiếng hét chói tai vang lên từ phía sau. Trương Dịch ngẩng đầu nhìn lên tòa nhà thì ra là nhiều nhân viên văn phòng gần đây đã nhìn thấy cảnh tượng trước mắt, đều bị khuôn mặt điển trai của Trương Dịch thu hút, từ đó phát ra tiếng hét của fan cuồng. Lục Đạt Khai và một số phó tổng giám đốc khác khi nhìn thấy Trương Dịch đều kinh ngạc đến mức sắp không nói nên lời. Đây là tổng giám đốc Trương Dịch của bọn họ sao? Nói thật thì, vị thương gia khổng lồ có thủ đoạn thông thiên kia không nên trẻ như vậy mới đúng. Lúc này, Dương Kỳ đi tới, cười nói với Trương Dịch, "Tổng giám đốc Trương, cuối cùng anh cũng đến tập đoàn thị sát rồi, chào mừng anh đến." Nghe Dương Kỳ nói vậy, mọi người mới có thể lựa chọn tin vào điều mà họ không thể tin nhất. Đó chính là, người mà họ thấy trước mắt có tài năng vô song, là ông trùm thương mại, người đứng sau thao túng tập đoàn Thịnh Thế, Trương Dịch, lại là một chàng trai trẻ đẹp trai, phong độ. Lục Đạt Khai nuốt nước bọt, "Tổng giám đốc Trương, chào anh. Tôi là Lục Đạt Khai, giám đốc phụ trách ngành rượu Thịnh Thế, rất vinh dự được một ông trùm thương giới như anh lãnh đạo tập đoàn của chúng tôi. Tương lai tập đoàn Thịnh Thế nhất định sẽ ngày càng rực rỡ, đạt đến đỉnh cao." Trương Dịch mỉm cười chỉ vào ông ta nói, "Tổng giám đốc Lục, tôi biết anh. Thư ký Tô đã đưa cho tôi hồ sơ của tất cả mọi người rồi. Sau này sự phát triển của tập đoàn còn cần mọi người quan tâm nhiều hơn nữa." Mọi người vội vàng nói, đâu có, là tổng giám đốc Trương anh mới phải quan tâm nhiều hơn, chúng tôi sẽ luôn sát cánh cùng anh, cẩn thận tuân theo mệnh lệnh của anh. Tôi là một viên gạch của Thịnh Thế, cần ở đâu thì chuyển đến đó. Nói xong những lời khách sáo, Trương Dịch nhìn quanh một lượt nhưng không thấy bóng dáng Tô Minh Ngọc đâu. Hắn tò mò hỏi, thư ký Tô đâu rồi? Vài người lãnh đạo nhìn nhau, đang định nói thì. Xin lỗi, tổng giám đốc Trương, tôi đến muộn rồi. Ngay lúc này, từ cổng chính của trụ sở tập đoàn, một luồng ánh sáng trắng chói mắt lóe lên. Tô Minh Ngọc đi giày cao gót bằng pha lê bạc trong suốt, xuất hiện trước mắt Trương Dịch. Tất cả mọi người đều nhìn về phía đó, ánh mắt này khiến tất cả mọi người đều kinh ngạc đến ngây người. Ngay cả Trương Dịch cũng không thể rời mắt trong một thời gian dài, chỉ vì Tô Minh Ngọc trước mắt quá khác so với bất kỳ lần nào hắn gặp trước đây. Tô Minh Ngọc trước đây trời sinh đã đẹp khó cưỡng, tuy không thích trang điểm để làm đẹp lòng đàn ông. Hơn nữa trang phục cũng phần lớn là vest công sở nhưng vì nhan sắc và vóc dáng trời sinh hoàn hảo của cô nên vẫn khiến người ta cảm thấy kinh ngạc vô cùng. Nhưng hôm nay, cô ấy đã thay đổi phong cách ăn mặc thường ngày, không còn là bộ vest công sở màu đen hoặc xanh lam nữa, mà là chiếc váy trắng may đo gợi cảm quyến rũ. Thiết kế táo bạo ở ngực tạo thành hình chữ V sâu, tuy không để lộ quá nhiều da thịt nhưng cũng có thể khiến người ta chìm đắm vào khe rãnh cấp E của cô. Chiếc váy bó sát tôn lên vòng ba tròn trịa, đôi tất đen không còn đơn giản như thường nữa, mà trên đôi chân thon thả có xăm một vài chữ cái tiếng Anh, nhìn kỹ thì đó là Z và Y. Khuôn mặt tinh xảo xinh đẹp không tì vết, lớp trang điểm nhẹ nhàng khiến cô trong sự cao quý thêm vài phần khói lửa, như tiên nữ 9 tầng trời hạ phàm. Trương Dịch không biết nói gì, nếu dùng một câu đơn giản để diễn tả tâm trạng lúc này của hắn thì chính là dễ thương. Tô Minh Ngọc bước nhanh đến trong sự chú ý của mọi người. Khí thế của cô vẫn cao ngạo như nữ hoàng nhưng tất cả mọi người đều ngạc nhiên phát hiện ra rằng trên khuôn mặt cô lại mang theo nụ cười chưa từng có. Nụ cười tươi tắn và phấn khích như vậy, phát ra từ tận đáy lòng, như ánh nắng ban mai của tháng 3 có thể làm tan chảy tuyết. Vẻ đẹp này khiến Tô Minh Ngọc càng thêm rạng rỡ. Trương Dịch nhìn Tô Minh Ngọc đang tỏa sáng rực rỡ lúc này, khóe miệng cũng không khỏi nở nụ cười. Tô Minh Ngọc bước chân ngày càng nhanh, khi đi đến trước mặt Trương Dịch thì có chút ngượng ngùng cúi người nói, "Xin lỗi tổng giám đốc Trương, tôi đến muộn rồi." Tô Minh Ngọc luôn đúng giờ hôm nay cũng sẽ đến muộn, không phải vì cô không có khái niệm về thời gian. Chỉ vì Trương Dịch đột nhiên đến, cô có chút luống cuống tay chân, sau đó vội vàng chọn quần áo, giày dép, thậm chí cả châm cài ngực bằng kim cương cũng phải thay đến hơn 20 cái mới miễn cưỡng khiến cô hài lòng. Nhìn Tô Minh Ngọc xinh đẹp vô cùng, Trương Dịch đột nhiên có một hành động rất táo bạo trước mặt tất cả nhân viên tập đoàn. Anh dang rộng vòng tay, trực tiếp ôm lấy người phụ nữ xinh đẹp mà kiêu ngạo này.
Có gì mà phải xin lỗi, thời gian này em vất vả rồi, A Ngọc. Trương Dịch dịu dàng nói bên tai cô. Cả hiện trường gần như có thể nghe thấy tiếng hít thở không khí đồng loạt, tất cả mọi người đều bị hành động táo bạo của Trương Dịch làm cho kinh ngạc. Trời ơi, tổng giám đốc và thư ký Tô, hóa ra là quan hệ như vậy sao? Thật táo bạo, tôi không chịu nổi nữa rồi, thật là khiến người ta ghen tị quá. Đặc biệt là những nữ nhân viên đều phát ra tiếng hét phấn khích đến đỏ mặt. Bởi vì tình tiết như vậy chính là tình tiết trong phim thần tượng mà họ mơ ước. Tổng giám đốc bá đạo đẹp trai, trước mặt cả thế giới tuyên bố yêu bạn, đây quả là chuyện lãng mạn biết bao. Hành động táo bạo này, không nghi ngờ gì nữa là đang nói với toàn bộ tập đoàn rằng Tô Minh Ngọc là phụ nữ của Trương Dịch tôi. Sắc mặt các giám đốc cấp cao nghiêm túc, từ nay về sau, địa vị của Tô Minh Ngọc tại tập đoàn Thịnh Thế sẽ còn cao hơn trước đây. Trước đây nếu nói cô chỉ là một nhà quản lý chuyên nghiệp, nhờ sự tin tưởng của tổng giám đốc mà có được quyền lực. Nhưng từ hôm nay trở đi, cô đã trở thành nữ chủ nhân của tập đoàn. Tô Minh Ngọc bị cái ôm bất ngờ của Trương Dịch làm cho giật mình. Nhưng rất nhanh, đôi mắt cô đã tràn ngập hạnh phúc, hai má ửng hồng hiếm thấy. Cảnh tượng chỉ có trong phim thần tượng xến xúa này, ngay cả với nữ hoàng băng giá cũng có hiệu quả như thường. Bởi vì trái tim cô thực ra đã sớm bị Trương Dịch chinh phục. Trương Dịch, cô dịu dàng gọi tên Trương Dịch. Lúc này, cô cũng không quan tâm xung quanh có phải tất cả các tầng lớp cao cấp của tập đoàn Thịnh Thế đang nhìn hay không, chỉ cần Trương Dịch yêu cô thì cô có thể không quan tâm đến mọi thứ. Hơn nữa, cô cũng không có gì phải căng thẳng, với tư cách là một nữ cường nhân trong giới thương trường, ít nhất về mặt dũng khí, cô vẫn khá đủ. Trương Dịch ôm Tô Minh Ngọc nửa phút rồi mới từ từ buông ra, sau đó tự nhiên nắm lấy bàn tay thon dài, mềm mại và yếu ớt của cô. Đi thôi, chúng ta vào nói chuyện. Trương Dịch liếc nhìn Tô Minh Ngọc, trong mắt tràn đầy ý cười. Hai người bước trên thảm đỏ, trong ánh mắt kinh ngạc, ngưỡng mộ và ghen tị của nhiều giám đốc cấp cao, chậm rãi bước về phía trước. Hai người trai tài gái sắc, nam đẹp trai, hào hoa, tài giỏi xuất chúng, nữ xinh đẹp tuyệt trần là nữ hoàng thương mại nổi tiếng của tỉnh Giang Nam, nhìn thế nào cũng vô cùng xứng đôi. Một sự kết hợp như vậy có thể ở bên nhau khiến trong lòng mọi người cảm thấy, đối với sự phát triển của toàn bộ tập đoàn Thịnh Thế đều là một chuyện tốt đẹp. Lúc này, Tô Minh Ngọc đột nhiên nói với trợ lý nhỏ Điền Huệ đang đi theo bên cạnh, ngay lập tức thông báo cho toàn bộ tập đoàn, không được phép truyền bá bất kỳ bức ảnh nào về chủ tịch ra bên ngoài, nếu không, sa thải lập tức. Khi ra lệnh, lông mày cô nhướng lên, vẫn là dáng vẻ nữ hoàng bá đạo như vậy. Cô biết rõ Trương Dịch thích sự kín tiếng nên Trương Dịch không lên tiếng, cô sẽ không để hình ảnh của Trương Dịch bị phát tán ra ngoài. Điền Huệ lập tức hiểu ý, vội vàng cầm điện thoại lên, thông qua email của tập đoàn và nhóm trò chuyện nội bộ, truyền đạt mệnh lệnh của Tô Minh Ngọc. Rất nhanh, toàn thể nhân viên của tập đoàn đều nhận được tin tức này. Cái gì? Không được phép truyền bá ảnh và video của chủ tịch ra ngoài. Tiếc quá, tôi còn muốn cho bạn thân tôi xem nữa. Đúng vậy, mấy đứa bạn cùng phòng của tôi đều nhờ tôi chụp vài tấm ảnh của Trương Tổng. Ôi, giờ thì hỏng bét rồi. Thôi bỏ đi, lỡ như ảnh của Trương Tổng lan truyền trên mạng, chắc chắn sẽ gây chấn động lớn. Đến lúc đó công ty điều tra xuống, chúng ta vì một tấm ảnh mà mất việc thì không đáng. Mặc dù có chút tiếc nuối nhưng vì cân nhắc thận trọng, mọi người vẫn không truyền bá ảnh và video của Trương Dịch ra ngoài. Trương Dịch nhìn thấy thao tác này của Tô Minh Ngọc, rất hài lòng gật đầu. Tô Minh Ngọc vẫn rất hiểu hắn. Bây giờ Trương Dịch đã rất nổi tiếng, nếu lại để người ta biết đến hình ảnh của mình, sau này ra ngoài dạo phố sẽ bị vô số người theo dõi, hoặc phải ký tặng. Như vậy không thể chịu đựng nổi, là cảnh tượng hắn không muốn nhìn thấy. Trương Dịch và Tô Minh Ngọc dẫn một nhóm giám đốc cấp cao đến phòng họp báo ở tầng 1. Dù sao thì lần này có hơn 300 giám đốc cấp quản lý trở lên đến đây, phải có một nơi lớn hơn mới có thể chứa hết. Tuy nhiên, cuộc họp lần này, mỗi phòng ban đều có thể xem trực tiếp tại chỗ thông qua video, cũng để cho các nhân viên bình thường có thể chiêm ngưỡng phong thái của Trương Dịch. Hội trường đã được bố trí xong từ lâu, tất cả các giám đốc cấp quản lý ngồi bên dưới, chăm chú lắng nghe bài phát biểu của Trương Dịch. Trương Dịch nhẹ nhàng vỗ vào mông cong của Tô Minh Ngọc, ra hiệu cô xuống dưới chờ mình trước. Góc độ này rất kín đáo nên không ai có thể nhìn thấy. Còn Tô Minh Ngọc thì đôi mắt long lanh đầy vẻ e thẹn và quyến rũ, liếc nhìn hắn một cái đầy phong tình, rồi nhẹ nhàng lắc eo đi xuống. Được nữ hoàng băng giá lạnh lùng kiêu ngạo này đối xử như vậy, trong lòng Trương Dịch cũng thấy rất có thành tựu. Sự thật chứng minh, dù là người phụ nữ lạnh lùng đến đâu, chỉ cần nhiệt độ của bạn đủ cao, cũng có thể làm tan chảy cô ấy, biến thành một dòng suối nhỏ róc rách, chảy ra từ khu rừng rậm rạp. Khụ khụ, Trương Dịch hắng giọng, rồi bắt đầu bài phát biểu của mình trước toàn thể nhân viên của tập đoàn đang rất mong đợi hắn. Mọi người trông có vẻ hơi căng thẳng, trước tiên các bạn phải thư giãn một chút. Bởi vì hôm nay tôi đến đây không phải để giao nhiệm vụ cho các bạn, chỉ đơn giản là đến để giao lưu với các bạn một lần.
Dù sao thì với tư cách là chủ tịch của tập đoàn Thịnh Thế, đã nhậm chức hơn 3 tháng mà vẫn chưa đến trụ sở chính, tôi thực sự hơi sợ mọi người quên mất mình. Phía dưới vang lên một tràng cười thích hợp, nhưng lời mở đầu nhẹ nhàng của Trương Dịch đã khiến tâm trạng của nhiều người thoải mái hơn một chút. Tập đoàn Thịnh Thế là doanh nghiệp hàng đầu của thành phố Thiên Hải, cũng là thương hiệu nổi tiếng toàn quốc. Được trở thành chủ tịch của công ty này, tôi cảm thấy rất vinh dự và cũng rất vui mừng. Bởi vì các bạn đã có một đội ngũ và ban lãnh đạo rất xuất sắc, có thể giúp tập đoàn này hoạt động suôn sẻ. Đặc biệt là cô Tô Minh Ngọc, cô ấy có tài năng xuất chúng, là người quản lý tập đoàn mà tôi rất tin tưởng. Tiếp theo, hoạt động cụ thể của tập đoàn vẫn do cô ấy phụ trách. Lệnh của cô ấy trong tập đoàn cũng giống như lệnh của tôi Trương Dịch. Trương Dịch vừa nói vừa cười nhìn Tô Minh Ngọc bên dưới, Tô Minh Ngọc cũng nở nụ cười vui vẻ. Những giám đốc cấp cao khác nhìn nhau, trong lòng càng khẳng định hai người này có mối quan hệ không bình thường, có khi đã bí mật đăng ký kết hôn rồi. Vậy thì hướng phát triển tiếp theo của chúng ta, các hoạt động cũ vẫn giữ nguyên. Vì vậy, ngoài mảng kinh doanh của Tao Bao ra, các bạn cứ hoạt động bình thường. Nghe xong lời này, những người phụ trách và nhân viên của các dự án cũ đều thở phào nhẹ nhõm. Bởi vì trước đây Tao Bao làm ngày càng lớn, có người đồn rằng sẽ cắt giảm một phần dự án truyền thống, tập trung nguồn lực để phát triển Tao Bao. Như vậy, vị trí và chế độ lương của họ sẽ thay đổi. Nhưng lời hứa này của Trương Dịch đã khiến họ yên tâm hơn rất nhiều. Tuy nhiên, trong thời gian tới, hướng phát triển chính của tập đoàn chúng ta vẫn là ngành thương mại điện tử. Trương Dịch giơ một ngón tay lên, đây là sự nghiệp mà tôi và Tổng Giám đốc Tô đã cùng nhau gây dựng, nó có thị trường rộng lớn trong nước và thậm chí trên toàn thế giới. Khi chúng ta thành lập Tao Bao, không ai coi trọng dự án này. Nhưng bây giờ, chúng ta đã nhận được sự hỗ trợ của chính quyền, lại còn được thị trường công nhận. Chỉ trong vòng 2 tháng, chúng ta đã chiếm lĩnh phần lớn thị trường của tỉnh Giang Nam, số lượng người dùng đã đăng ký vượt quá 60 triệu. Tôi tin rằng, nếu chúng ta tiếp tục nỗ lực, trong vòng 2 năm nữa, chúng ta có thể mở rộng thị trường ra toàn quốc. Còn việc vượt qua Amazon chỉ là vấn đề sớm muộn. Đến lúc đó, tập đoàn Thịnh Thế của chúng ta sẽ không còn là tập đoàn tài chính số 1 thành phố Thiên Hải nữa. Chúng ta sẽ là số 1 tỉnh Giang Nam, sẽ là số 1 Trung Quốc. Thậm chí một ngày nào đó, chúng ta sẽ tấn công vị trí số 1 thế giới. Giọng điệu của Trương Dịch từ bình thản trở nên hào hùng, những lời mô tả về tương lai khiến nhiều nhân viên trong tập đoàn vô cùng phấn khích. Số 1 toàn quốc, số 1 thế giới, đây chính là khí phách của chủ tịch chúng ta sao?